All right, today's the last lecture finally. Dạ, cuối cùng thì hôm nay đã là buổi học bài học cuối cùng ạ. Yeah, so today we're going to talk about the purity. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ nói về sự thanh sạch. Right, so we may talk about the purity in terms of like a sanitation. Trong chương trình học thì phần nào đó chúng ta cũng đã nói về những quy tắc thanh sạch này và đặc biệt là liên quan đến việc vệ sinh. So let's say you go like a very nice restaurant for dinner, and then you look at the kitchen, and then you see their kitchen is so dirty. In that case, then would you go next time? You know. Giả sử là các bạn đến một cái nhà hàng rất là đẹp và vô tình bạn bước vào trong căn bếp và bạn phát hiện ra là ở trong bếp mọi thứ rất rất là bẩn, thì liệu bạn có muốn quay trở lại trong cái nhà hàng này lần nữa không? Another example will be, like I said, the little children. Like I said, they play in the mud, and then when they come back home with all the mud, what would you do? Một cái trường hợp thứ hai đấy là giả sử nếu như những đứa trẻ này chơi ở trong bùn và khi mà nó về nhà mang theo tất cả những cái đống bùn ở trên người thì bạn sẽ làm gì? The first thing you probably do the cleanup, and then remove the dirt, and then throw them back to the outside of the home. Và có lẽ là cái điều đầu tiên bạn sẽ lập tức làm đấy là sẽ dọn dẹp một cách rất nhanh chóng và sau đó thì bạn sẽ loại bỏ tất cả những cái chỗ bẩn này ra khỏi nhà. So for Israel people, there is a commandment which is they say, "Be holy, for I am holy," and then you shall be holy, for I, the Lord your God, am holy. Và đối với người Israel thì họ có một mạng lệnh đó là ta là thánh nên các ngươi phải nên thánh. Các ngươi phải thánh vì ta, Chúa Đức Chúa Trời các ngươi là thánh. So the holy God's association of himself with Israel requires that the people as a whole be holy as well. Và sự kết hợp thánh của chính Đức Chúa Trời với dân Israel đã đòi hỏi toàn thể dân tộc này cũng phải trở nên thánh. And then for the New Testament, the Peter says the same thing: "Be holy, for I am holy." Và ở trong Kinh Thánh Tân Ước thì chúng ta cũng thấy là Phêrô cũng nói một điều tương tự, các ngươi phải thánh vì ta là thánh. So the first thing is interaction with the holy requires a purity. So that's why we need to understand the meaning of the purity. Điều đầu tiên đấy là sự tương giao với đấng thánh đòi hỏi sự thanh sạch, nên đấy là lý do vì sao mà chúng ta cần phải học về sự thanh sạch. So when we talk about the purity in terms of the ancient Jewish practice, it's not a medical term, okay? This is more like a ritual term. Và khi chúng ta nói về sự thanh sạch ở trong cái bối cảnh của người Do Thái cổ thì chúng ta sẽ không hiểu theo cái cách thức về y học mà chúng ta sẽ hiểu về mặt nghi lễ. So the purity is a concern about a place. Basically, the place is under the presence of the Holy God, and then everything in its place. Và sự thanh sạch là sự quan tâm đến một nơi mà ở dưới sự hiện diện của Đức Chúa Trời thánh khiết và tất cả những điều gì ở trong đó. And then the other concept of pollutions has to do with crossing boundaries that ought not to be crossed. Basically, there's the area of the purity, and outside of the purity is all pollutions, and there is a boundary between them. Và sự ô uế ngược lại đó là vượt qua những cái ranh giới mà lẽ ra không nên vượt qua, thì chúng ta hình dung là có một cái khu vực sẽ là sự thánh sạch và tất cả những cái gì ngoài cái khu vực đó sẽ là ô uế, và có một cái ranh giới, có những ranh giới giữa hai khu vực này. And there is a concept that the land is holy to the Lord. Và có một khái niệm đó là đất trở nên thánh đối với Đức Chúa Trời. So look at the Leviticus chapter 18, verse 25. For the land has defiled, therefore I have brought its punishment upon it, and then so the land has spewed out its inhabitants.
Trong Lê-vi đoạn 18 câu 24-25 nói rằng đến đất đai cũng bị ô uế, nên khi ta phạt chúng nó vì các tội lỗi đó, đất sẽ mở chúng nó ra. Again, the Leviticus chapter 18, verse 28, should you defile it, like if you make your land, it's like a polluted, then it has spewed out the nations which has been before you. Và tương tự ở câu số 28 nói rằng nếu các ngươi làm ô uế đất, đất cũng sẽ mở các ngươi như đã mở các dân tộc ở đó trước các ngươi. So that's why they try to keep their land as sort of clean as possible. Và đó là lý do vì sao mà họ luôn cố gắng giữ đất của mình tinh sạch hết sức có thể. So basically, to the Israelites, the Israel is where the presence of Holy God is. Đối với người Israel thì chính mảnh đất Israel là nơi mà có sự hiện diện của Đức Chúa Trời thánh khiết. And the concept of the holy is set apart from all that is ordinary. Và cái khái niệm của sự thánh khiết đó là tách biệt khỏi tất cả những cái sự tầm thường. And then the holy cannot tolerate a pollution. Và đấng thánh không thể dung thứ sự ô uế. So Israel has to be extremely careful not to defy the holy with pollutions. Phải vô cùng cẩn thận để họ không có coi thường đấng thánh bởi cái sự ô uế của họ. So in the Leviticus chapter 10, verse 10, God says, first you are to distinguish between the holy and common, and then between unclean and clean. Trong Lê-vi đoạn 10 câu 10 nói rằng Chúa yêu cầu là người Israel phải phân biệt giữa thánh và phàm. Thứ hai đó là phân biệt giữa ô uế và tinh sạch. So the common is a generally neutral term. It normally refers to the ordinary spaces. So it is like accessible to normal human beings. Phàm là một cái từ trung lập và nó thường chỉ những cái nơi bình thường và những vật của thời gian này mà người thường có thể tiếp cận được. And then the holy refers to special spaces or special things, basically set apart from the common, and it belongs to God. Và thánh chỉ những nơi đặc biệt hoặc là những vật đặc biệt mà được phân biệt với những thứ phổ thông, và những thánh là thuộc về Đức Chúa Trời. And also the clean is a new sort of the neutral term, and it refers to a person or thing in its normal states. Sạch là một từ trung lập và thường chỉ một người hoặc một vật đang ở trong trạng thái bình thường. On the other hand, the unclean is something that has crossed the line from the normal state to the dangerous state of the pollutions. Và ô uế là chỉ về một cái trạng thái, điều gì đó đã vượt ra khỏi cái ranh giới của sự bình thường và nó bước vào trong trạng thái nguy hiểm, đó là bị ô uế. So for example, like for the dietary regulations, there's the clean and unclean. It's just like it's like finding what is a clean animals, and then how do you prepare the clean food, like how do you process the clean animals, and then how do you eat in a clean way. It's all thing is like a clean and unclean practice. Và có một cái quy định liên quan đến chế độ ăn uống đó, và nó quy định điều gì là tinh sạch, điều gì là không tinh sạch. Và ở trong quy định này thì người đặc biệt là các quy định của những người Lê-vi thì quan tâm rất là lớn đến việc chuẩn bị các thức ăn cần phải tinh sạch, và có nghĩa là họ nấu những cái đồ ăn đấy như thế nào, việc họ ăn những đồ ăn tinh sạch như thế nào, và họ tìm những đồ ăn tinh sạch đó như thế nào. So by practicing this clean and unclean, they basically set the boundary between Jews and the non-Jews. Và bằng cái việc thực hiện theo những cái quy định về sự tinh sạch và sự ô uế thì họ đã tạo ra một cái ranh giới giữa người Do Thái và người ngoại.
So these are the examples. So the typical Israelites would be clean and common most of the time. Và đây là một ví dụ. Những người dân thường Israel thì phần lớn là lúc nào họ cũng sẽ tinh sạch và là phàm. But if they become like a polluted, they will become unclean and common. Nhưng nếu như mà người này bị ô uế thì họ sẽ trở nên không tinh sạch và phàm. And then normally the food sold in the Jewish market considered as a clean and common. Và phần lớn đồ ăn bày bán ở chợ Do Thái đều là tinh sạch và phàm. However, the tithe collected for the priests were clean and holy. That's why it has to be eaten only in the holy priest in the state of the cleanness. Và tuy nhiên thì cái số tiền dâng hiến 1/10 được thu cho các thầy tế lễ là tinh sạch và thánh, nên là đấy là lý do vì sao mà số tiền dâng hiến hoặc là những cái của dâng hiến chỉ được phép ăn bởi các thầy tế lễ thánh ở trong trạng thái tinh sạch. And then the graveyard was considered unclean and common. Well, however, the temple was considered as a clean and holy. Vườn nho được coi là không tinh sạch và phàm, trong khi đền thờ là nơi tinh sạch và thánh. So for every daily activity, they have to know what is a clean, what is unclean, and then they behave according to the purity code. Như vậy thì trong các hoạt động hàng ngày họ cần phải phân biệt rất là rõ hoạt động nào hay là điều gì là thánh, điều gì là tinh sạch, điều gì là ô uế, và họ để họ sẽ làm theo những cái quy định về sự thanh sạch này. So what is the reason that God gave this order to the Israelites? Vậy lý do nào Đức Chúa Trời đã ban cái yêu cầu này cho người Israel? So God says you are to possess their land, and that this is the promised land, right? And then I myself will give it to you. Chúa nói rằng các ngươi sẽ chiếm hữu đất hứa, là ta sẽ ban cho các ngươi đất ấy. So basically, God says, okay, I will give you the promised land, but in return, you have to make distinction between the clean animal and unclean. Như vậy thì trong phần này thì căn bản là cho các ngươi đất hứa, nhưng các ngươi phải phân biệt giữa các loài tinh sạch và không tinh sạch. You know, at that time, the Israelites is the probably only people who make the distinction between the clean animal and unclean animal. Và vào thời kỳ đó thì gần như chỉ có mỗi dân tộc Israel là dân mà phân biệt giữa các loài tinh sạch và không tinh sạch. The reason is that God says that you are to be holy to me, and I have set you apart from the people to be mine. Basically, just by practicing this clean and unclean, they are different from the Canaanites. Say that, and then it shows that they belong to Yahweh. Và Chúa nói rằng các ngươi phải thánh cho ta, vì ta Chúa là thánh, và ta đã phân cách các ngươi khỏi mọi dân tộc để các ngươi thuộc về ta. Như vậy thì bằng việc thực hành và tuân giữ cái luật về sự tinh sạch và ô uế này, thì họ sẽ, tức là những người Do Thái sẽ phân tách họ khỏi cái dân ở khu vực đó là dân Canaan, và họ sẽ là một dân mà những người ngoại nhìn vào và biết họ thuộc về Đức Chúa Trời. So that it was the rationale behind, at the time of Exodus, when God gave this commandment, that was the rationale. But what about the first century Jewish people? Trong cái thời kỳ sau thời kỳ xuất hành thì cái mạng lệnh này Chúa ban cho
Chúa yêu cầu dân Do Thái phải làm theo, có thể hiểu được. Nhưng mà đối với những người Do Thái vào thế kỷ thứ nhất thì sao? So basically, the basic principle still same for the first century Jewish people, but they developed some other concepts over time. Về bản chất thì những người Do Thái ở thế kỷ thứ nhất họ vẫn tuân giữ theo cái quy định này, nhưng mà họ dần dần họ cũng đã phát triển theo những cái cách áp dụng khác nữa. So the typical first century Jew made no distinction between the ritual law and the moral law, because they have only one law, which is sort of the Torah, and then the oral, law from the Torah. Một người Do Thái tiêu biểu của thế kỷ thứ nhất thì họ sẽ không có phân biệt giữa những luật về nghi lễ hay là luật về đạo đức, bởi vì là họ chỉ có một một kinh luật mà thôi, và họ có cái kinh luật truyền khẩu nữa, nhưng mà đó là cái cách hiểu dựa trên cái kinh luật mà được viết. And there's the reason, there's an argument why they don't make the distinction between the ritual law and the moral law. We'll look at the Leviticus chapter 5 and the chapter 6. Và cũng có một vài lý do khác mà cho thấy là vì sao họ không phân biệt giữa luật nghi lễ và luật đạo đức. Chúng ta sẽ xem trong Lê Vi Ký đoạn 5 và đoạn 6. So in Leviticus chapter 5 verse 2, it says, if a person touch any unclean things, especially like any dead bodies, basically it becomes unclean. So this is more likely the ritual issue. Trong Lê Vi đoạn 5 câu 2 nói rằng khi mà có ai đó chạm đến vật gì ô uế, ví dụ như là xác chết, thì họ cũng sẽ trở nên ô uế, và đây là cái vấn đề thuộc về nghi lễ. In this case, the person will be guilty, so the person should bring the guilt offering to the law. Và điều này sẽ khiến cho người đó mắc tội, và người đó sẽ cần phải dâng tế lễ chuộc tội cho Chúa. In Leviticus chapter 6, it says that when person sins against the Lord, and then deceive his companions, in sort of like I say, either robbery or like I say, he has extorted from his companion. So this is more likely ethical issues. Và Lê Vi đoạn 6 câu 2 nói rằng khi mà có ai phạm tội với Đức Chúa Trời bằng cách bằng một cách nào đó, ví dụ như là lừa dối người lân cận, trộm cướp hay là lừa gạt những người lân cận của mình, thì đây là cái vấn đề thuộc về đạo đức. So in this case, also the person bring the guilt offering to the Lord. So it doesn't matter whether it's a ritual or the ethical, they give the same guilt offering. Và trong trường hợp đấy thì người này sẽ phải đem đến trước mặt Chúa một tế lễ chuộc tội. Vậy thì trong cả hai trường hợp chúng ta đều thấy là không cần biết là họ phạm tội vì vi phạm vấn đề về nghi lễ hay là về đạo đức, thì họ đều cần phải dâng tế lễ chuộc tội. So over time, the Jewish people consider the ritual law and the moral law is sort of going together. Và dần dần trải qua thời gian thì người Do Thái coi những luật về nghi lễ với những luật về đạo đức nó tương đương, nó giống với nhau. And also, if you look at the sort of the Jewish literature in this period, also they give sort of the moral meaning to the sort of dietary laws. Và nếu như chúng ta xem những cái tác phẩm của người Do Thái liên quan đến vấn đề này, thì chúng ta cũng sẽ thấy được một vài cái ý nghĩa về đạo đức của những luật liên quan đến chế độ ăn uống. So here's the first example: the eating clean animals will place their foot on the path of the righteousness. Basically, the eating, clean animals make you sort of righteous. Một cái ví dụ đầu tiên đó là có một cái này là trích dẫn từ trong các tác phẩm. Điều đầu tiên đó là ăn các con vật tinh sạch sẽ đặt bàn chân của họ trên con đường công chính. Như vậy thì khi họ ăn đồ tinh sạch thì sẽ giúp họ trở nên công chính. And there's the practice of the dietary law has taught them self-control.
the meaning is like they avoid like these juicy meats of the pig or the lobster, things like that, and then so that they can master all the pleasure and then desire. They just give up those pleasure for the Lord. Và một điều thứ hai đó là việc thực hành những cái luật về chế độ ăn uống này đã dạy cho họ tự chủ đối với những đồ ăn. Ví dụ như là họ có thể tránh ăn thịt lợn hoặc là thịt tôm hùm, tức là những cái đồ ăn rất là ngon, và từ cái việc đấy thì họ sẽ làm chủ được tất cả những cái khoái lạc và những cái mong ước, và họ có thể dâng những cái điều đó, những cái ao ước hoặc là những cái niềm vui thích này lên cho Chúa. So in ancient Israel, so the purity code was important because that just set the boundary of their life. Và trong thời Israel cổ đại thì các luật lệ về sự thanh sạch rất là quan trọng, vì nó duy trì cái ranh giới mà Đức Chúa Trời đã đặt ra. The pollution itself was not a problem. Tuy nhiên thì sự ô uế tự nó không phải là một vấn đề. Because when pollution were occur, the proper purification rite could be observed, then the pollution itself is not an issue. Vì khi mà sự ô uế xảy ra thì những nghi lễ làm sạch phù hợp sẽ được tuân giữ theo để mà cái sự ô uế này nó không có lây lan. But if you avoided the pollution in the first place, you don't need to worry about the purification, the rites. So that's why they sort of try hard to avoid any pollutions in the land of Israel. Nhưng tuy nhiên nếu như ngay từ đầu họ có thể tránh được những cái sự ô uế này thì họ sẽ không cần phải thực hiện những cái nghi lễ làm sạch. Nên là đối với người Israel thì họ luôn luôn cố gắng để tìm cách tránh xa khỏi những cái sự ô uế ở trên mảnh đất Israel. So for those Jews needed about set of the purity maps so that they know where they stand, basically, based on the sort of purity maps. Và những người Do Thái này sẽ cần có những cái bản đồ thanh sạch để giúp họ biết là họ đang đứng ở đâu. So there is the distinction between the Israelites and the non-Israelites. Có sự phân biệt giữa người Do Thái và người ngoại. So by definition, the Israelite was clean because they were chosen by God. Về định nghĩa thì người Do Thái tinh sạch bởi vì họ đã được lựa chọn bởi Đức Chúa Trời. And then Israelites were close relationship with God, so that makes it like the Israelite is sort of the kind of holy. Và người Israel được đem vào trong mối tôn giao gần gũi với Đức Chúa Trời, nên điều này khiến cho họ trở nên thánh. However, the non-Israelite, the Gentile, was by definition unclean. Nhưng mà những người nào không phải là người Israel, là người ngoại, thì họ được định nghĩa là không tinh sạch. Remember in the book of Acts, the God deal with this concept that the Gentile is by definition is unclean, is not correct, through Peter. Và chúng ta còn nhớ ở trong sách Công vụ thì chính Chúa đã xử lý cái cách hiểu của người Do Thái là dân ngoại là không tinh sạch thông qua cái điều mà Chúa bày tỏ cho Phi-e-rơ. And even within Israel's, there is a special tribe, the Levites, were separated from other 11 tribes. Và ngay trong Israel thì họ đã chia ra, đấy là 11 chi phái và chi phái Lê-vi. So God set apart this Levite to his family. Và Chúa nói rằng hãy biệt riêng những người Lê-vi này và trở nên các gia đình là thầy tế lễ. And among the priestly families, Aaron is singled out and then make him a high priest, and then his descendants becomes the high priest. Và trong chính những cái gia đình làm chức thầy tế lễ này thì Aaron cũng được biệt riêng ra
để làm chức thầy tế lễ thượng phẩm, và con cháu của Aaron cũng tiếp tục công việc chức vụ là thầy tế lễ thượng phẩm. And also the temple has a different gradients, right, from the Gentile court. And as you go in to the temple, it's more like a holy status. Và ngay trong đền thờ cũng có những cái trạng thái khác nhau. Khi mà chúng ta đi từ cái sân cho dân ngoại để vào trong khu vực nơi thánh, thì ở tại nơi thánh này là nơi mà đã mang tính chất là thánh rồi. And then 6 days of a week are ordinary time. They are common. However, the Sabbath is a holy time. It's a set apart. Và liên quan đến thời gian thì 6 ngày trong tuần là thời gian bình thường, 6 ngày này là phàm, nhưng tuy nhiên ngày Sa-bát là thời gian thánh. So in terms of the pollutions, not everything is the same level. Like there are certain serious pollution and that were to be avoided at all costs by all Jews. Và những sự ô uế thì không phải là sự ô uế nào nó cũng có cái mức độ tương đương với nhau. Có những cái sự ô uế mà tất cả những người Do Thái sẽ luôn tránh bằng mọi cách. So the first thing is the defilement of the temple or Sabbath. And then second is association with the idol worship. Điều thứ nhất đấy là làm ô uế đền thờ hoặc là ô uế ngày Sa-bát. Thứ hai đấy là liên hệ với sự thờ cúng thần tượng. And then the third is a murder, and then fourth is the corpse pollutions. So it was prohibited to priests, except for the closest relative, and then but the lay Israelites were able to participate in the sort of the burial practice. Điều thứ ba đó là giết người. Điều thứ tư đó là ô uế bởi xác chết. Và cái điều thứ tư này là nó tức là những người thầy tế lễ sẽ bị cấm, và chỉ trừ trường hợp là những người thân rất là gần thôi. Còn đối với những người dân thường Israel thì họ có thể tham gia vào trong công việc chôn cất. So this is sort of the first century Jewish, like everybody kind of practice, you know, maybe a little bit different level, but they all practice this sort of the purity code. Và đây là những điều mà những người Do Thái ở thế kỷ thứ nhất họ vẫn làm theo, và có thể là khác biệt ở một cái mức độ nào đó, nhưng mà tất cả những điều này thì tức là những người Do Thái thì họ đều làm theo những cái quy tắc về sự thanh sạch này. So after Jesus, you know, the only the Jesus follower were mostly Jews, so there was no issue in terms of the purity code. Và các môn đệ của Chúa thì hầu hết đều là người Do Thái, nên là họ thấy những cái quy tắc về thanh sạch này không có vấn đề gì cả. But the later on, the Gentiles start to believe and then become a follower of Jesus. Nhưng sau đó thì kể cả những người dân ngoại cũng tin Chúa Giêsu và trở thành những người theo Chúa Giêsu. So there's a conflict between the Jews and then Gentiles, right? I mean, how did they practice the purity code? You know, the Gentile had no concept of the purity code. Và khi đó thì sẽ có cái sự mâu thuẫn, bởi vì là đối với người ngoại thì họ không biết cách và họ cũng không hiểu vì sao lại phải theo những cái quy tắc về sự thanh sạch này. But yet they become the one the believing community. So they they gather together and worship together. But there's a the conflict that sort of the build up between two different groups. Nhưng tuy nhiên thì vì họ đều tin Chúa nên họ trở thành một cộng đồng và họ cùng hiệp lại để thờ phượng Chúa. Nhưng mà họ vẫn là hai những người khác nhau, nên là những cái mâu thuẫn, những cái xung đột nó càng ngày càng nhiều lên giữa hai nhóm này. And then the apostle has to resolve this issue, like to how to make this like it be
Gentile and then Jewish community become a one community. Và các sứ đồ là những người mà phải xử lý những cái sự xung đột đó và làm thế nào để biến hai nhóm người này trở thành một cộng đồng hơn. So over time, what we're going to see is basically there's the boundary between Jew and the Gentile became sort of erased. Và chúng ta cũng sẽ xem những cái ranh giới giữa người Do Thái và người ngoại đã được xóa bỏ như thế nào. So this is Ephesians chapter 2, verse 14 and 15. For he himself is our peace, who made both group into one and broke down the barrier of the dividing wall. Trong Ephesos đoạn 2 câu 14-15 nói rằng vì chính Ngài là sự bình an của chúng ta, qua thân xác mình Ngài kết hợp hai khối dân tộc làm một, phá tan bức tường ngăn cách đôi bên là And in himself, as the Jesus, he might make the two into one new man, thus establishing peace. và để từ hai dân tộc tạo nên một dân mới trong Ngài là trong Chúa Giêsu, như thế tạo lập sự hòa hiệp. So according to Apostle Paul, he thinks that there, the barrier between the Jews and Gentile is sort of the fall away because the two different groups now brought together in Christ just make one body. Và đối với sứ đồ Phaolô thì ông cho rằng cái rào cản tồn tại giữa người Do Thái và dân ngoại đã bị bỏ đi rồi, bởi vì bây giờ thì họ đều đã trở nên một dân mới của Đức Chúa Trời và được kết hợp ở trong đấng Christ và họ trở nên một thân. So he thinks that all the purity code related to the maintaining, the boundary between the Jews and Gentile is no longer kind of like a meaningful. Và ông cũng cho rằng vì thế mà tất cả những cái luật lệ thanh sạch liên quan đến những cái luật lệ thanh sạch được đặt ra để giữ cái ranh giới đó, ranh giới giữa người Do Thái với lại dân ngoại, nó cũng không còn cần thiết nữa. But however, we have sort of the new boundary. It says that according to the law, one may almost say that all things are cleansed with the blood, and that without shedding of the blood, there's no forgiveness. Tuy nhiên thì chúng ta cũng có những cái ranh giới mới, đó là theo kinh luật hầu hết mọi vật đều được tẩy thanh bằng huyết, vì không đổ huyết thì không có sự tha tội. And then Hebrew just keeps saying that was the offering of the body of the Jesus Christ. So this blood is nothing but the Jesus Christ's blood. Và ở trong Hebrew đoạn 10 câu 10 cũng nói rằng nhờ sự dâng hiến thân thể của Chúa Cứu Thế Giêsu một lần đầy đủ tất cả mà chúng ta được thánh hóa. And for by one offering, he has perfected it for all time those who are sanctified. Như vậy thì cái sự dâng hiến thân thể này chính là cái sự đổ huyết của Chúa Giêsu Christ. Và tiếp theo trong câu số 14 nói rằng vì dâng một tế lễ duy nhất, Ngài làm hoàn hảo vĩnh viễn những người được thánh hóa. We have a confidence to enter the holy place by the blood of the Jesus. So now we have a new boundary, which is the blood of the Jesus. Và chúng ta được vững tâm bước vào nơi chí thánh nhờ huyết Đức Giêsu. Như vậy thì cái giới hạn mới ở đây, cái ranh giới mới ở đây đó là huyết của Chúa Giêsu. And then in the Hebrew chapter 8, it says that the main point in what has been said is this: we have such a high priest, Jesus Christ, who has taken his seat at the right hand of the throne of the majesty in the heavens, a minister in the sanctuary in the true tabernacle, which the Lord pitched not man. So basically, the Jesus Christ is the sort of true tabernacle. Và Hebrew đoạn 8 câu 1 câu 2 nói rằng đại ý những điều vừa nói là chúng ta có một vị thượng tế như thế,
đang ngồi bên phải ngay uy nghiêm trên các tầng trời và đang phục vụ trong nơi thánh là đền thật do Chúa dựng nên, không do loài người xây cất. Như vậy thì ý của tác giả ở đây đó là chính Chúa Giêsu là đền thật. So, you know, the temple itself was sort of the place for the mediation between the man and God. However, what Hebrew says, that was a sort of the symbolic model of the heavenly temple. Như vậy thì điều mà chúng ta biết đó là đền thờ ở dưới đất là cái sự hòa giải giữa Đức Chúa Trời với lại con người. Nhưng tuy nhiên tác giả của theo như trong Hebrew thì đền thờ chỉ là một cái hình mẫu, một cái biểu tượng của đền thờ ở trên trời mà thôi. And then the true interaction with God actually happens in the heavenly temples. And then the Jesus mediated in this heavenly temple. Và sự tương giao thật với Đức Chúa Trời diễn ra ở đền thờ trên trời. Đấy là nơi mà Chúa Giêsu đã hòa giải ở tại cái nơi đền thờ thánh này, đền thờ trên trời này. Remember, this is what the Stephen said, you know, at the Sanhedrin, and because of this speech, like you know, he was condemned to die. Và chúng ta cũng nhớ đây là điều mà Ê-tiên đã nói trước mặt tòa án, và bởi vì chính cái điều đó, vì chính cái lời công bố của Ê-tiên mà ông đã bị ông đã bị nhắm đá chết. And the interaction with God also happens in the community of Christians, which is now we call the church. Và sự tương giao với Đức Chúa Trời cũng diễn ra ở trong cộng đồng cơ đốc nhân, nhóm hiệp lại, và chúng ta gọi đó là hội thánh. So in the Old Testament, it says that be holy for I am holy. But in the New Testament, Jesus said, be merciful as your Father is merciful. Ở trong Tân Ước, ở trong Kinh Thánh Cựu Ước thì Chúa nói rằng hãy nên thánh vì ta là thánh. Và còn ở trong Kinh Thánh Tân Ước thì Chúa Giêsu nói rằng hãy thương xót như cha các ngươi hay thương xót. I think that the basic meaning is pretty similar. Tôi nghĩ là cái ý nghĩa căn bản thì khá tương đồng nhau. Again, in the Hebrew chapter 13, through him, Jesus Christ, let us continually offer up a sacrifice of a praise to God. That is, it's the same meaning, the fruit of the lips that give thanks to his name. So basically, the sacrifice of a praise is nothing but just give thanks to the Lord. Và trong Hebrew đoạn 13 nói rằng vậy nên chúng ta hãy nhờ Đức Giêsu mà liên tục dâng lên Đức Chúa Trời tế lễ ca ngợi, tức là kết quả của môi miệng tuyên xưng danh Ngài. Và như thế thì cái tế lễ của sự ca ngợi ở đây đấy chính là dâng lên Chúa lời tạ ơn. And do not neglect doing good and sharing. So what is it doing good and sharing? There could be many things, but the most importantly, the sacrifice of bearing the witness. We're supposed to witness Jesus to the world. Và đừng quên làm việc lành và chia sẻ cho người khác. Vậy thì làm việc lành và chia sẻ cho người khác có nghĩa là gì? Thì nó chính là cái việc mà chúng ta làm chứng cho người khác. So the question is, how can we witness, Jesus to the world? Like, there will be the many different ways. Vậy làm cách nào để chúng ta có thể làm chứng về Chúa Giêsu cho thế giới này? Và chắc chắn thì sẽ có nhiều cách khác nhau. So let's go back to the dietary laws again. So the dietary regulations do not figure as important consideration in the new life. It was a very important part in the Jewish life, but now in a new life, actually the dietary law has not much meaning anymore. Từ nay quay trở lại trong các luật về chế độ ăn uống,
thì các quy định về chế độ ăn uống không được coi là một cái sự suy xét, một cái sự cân nhắc quan trọng trong đời sống mới. Như vậy thì những cái quy định về chế độ ăn uống này là một cái điều quan trọng đối với đời sống của người Do Thái. Nhưng mà bây giờ họ đã có một đời sống mới rồi thì cái quy định về chế độ ăn uống này nó không phải là một cái điều quan trọng nữa. So remember that the rationale why God gave the sort of the dietary laws to Jewish people, because at the time nobody practiced that way. So when other nations saw, they wonder why you do that, and then their answer is basically our God says so. Và cái lý do mà Đức Chúa Trời đã ban cái điều luật này cho người Do Thái, đấy là vào thời kỳ Cựu Ước, đó là bởi vì vào thời kỳ đó thì không có dân tộc nào làm như thế cả. Nên khi mà những người Do Thái làm theo cái điều này, tuân giữ cái điều luật này, thì những người khác nhìn thấy và họ sẽ hỏi là tại sao anh lại làm như thế? Thì họ có thể trả lời rằng vì Đức Chúa Trời của tôi yêu cầu chúng tôi làm như vậy. And remember, the topic is now is like how to witness Jesus in our world. And then let's say, there's no boundary between the Jews and then Gentiles, right? So what else other than the dietary laws we have to sort of consider to witness Jesus to the world? Và chúng ta cũng nhớ là chủ đề của chúng ta bây giờ đó là làm thế nào để chúng ta có thể làm chứng cho thế gian, và cái hình thức về liên quan đến chế độ ăn uống nó không còn quan trọng nữa. Nên ngoài cái việc mà làm theo những cái chế độ ăn uống này thì chúng ta còn có cách thức nào đó để chúng ta làm chứng về Chúa Giêsu nữa. All right, let's look at the First Timothy chapter 4 verse 3 to 5. The Apostle Paul said, men who forbid marriage and advocate abstaining from foods which God has created to be gratefully shared in by those who believe and know the truth. For everything created by God is good, and nothing is to be rejected if it is received with the gratitude, for it is sanctified by means of the word of God and prayer. Okay, it says everything created by God is good. Chúng ta sẽ xem trong thư 1 Timôthê đoạn 4 từ câu 3 đến câu 5. Những người này cấm cưới gả, bắt phải kiêng cữ các thức ăn mà Đức Chúa Trời đã tạo ra cho người tin và hiểu biết chân lý, có thể tạ ơn và nhận lãnh. Tất cả những gì Đức Chúa Trời tạo ra đều tốt đẹp, không có gì đáng bỏ cả, nhưng chúng ta phải biết nhận lãnh với lòng biết ơn vì lời Đức Chúa Trời và lời cầu nguyện, thánh hóa các thứ ấy. Như thế thì điều quan trọng đó là tất cả những gì Đức Chúa Trời tạo ra đều tốt đẹp. So the question is, what about the food sacrificed to the idol, right? Because Paul says everything created by God is good, but then what should we do with the food sacrificed to idol? Vậy về của cúng thần tượng thì sao? Bởi vì sứ đồ Phaolô đã nói rằng tất cả những gì Đức Chúa Trời đã tạo ra đều tốt đẹp, nhưng mà những cái đồ ăn mà dâng cho các thần tượng thì sẽ như thế nào? We know at the Jerusalem Council, the James spell out the several dietary restrictions. Okay, and it can be found, Acts chapter 15 and chapter 21. There are three major category for the sort of dietary restrictions. Tại hội đồng Jerusalem thì sứ đồ Gia Cơ đã chỉ ra một vài cái giới hạn về chế độ ăn uống trong chính bài giảng của ông, và chúng ta có thể tìm thấy những cái giới hạn này ở trong sách Công vụ đoạn 15 và 21. Về căn bản thì có ba cái sự giới hạn mà ông đã chỉ ra. So the first one is there were to abstain from eating food contaminated by idol. There were to not eat meat that was killed by the strangulation or smothering. And then the second and third is a kind of similar thing, is abstain from eating blood. Điều thứ nhất đó là họ phải kiêng không được ăn đồ ăn bị ô uế bởi các thần tượng. Thứ hai là họ không được ăn thịt thú vật bị chết do bị bóc cổ hoặc là chết ngạt. Và điều số 3 đó là
họ phải kiêng không được ăn huyết. Thì điều số 2 và điều số 3 là hai điều khá là quen thuộc. So clearly at the Jerusalem councils, they forbid eating food contaminated by the idols, right? Vậy thì ở tại hội đồng Jerusalem rõ ràng là họ họ cấm việc ăn những cái thức ăn mà đã dâng lên cho các thần tượng. But let's look at the First Corinthians chapter 8, verse 4. This is what Paul says. Nhưng chúng ta cũng sẽ xem trong 1 Cô-rinh-tô đoạn 8 câu số 4, đây là điều mà Phaolô đã nói. Therefore, concerning the eating of things sacrificed to idols, we know that there's no such thing as an idol in the world, and that there's no God but one. Về việc ăn đồ cúng thần tượng, chúng ta biết rằng thần tượng trong thế gian chỉ là hư không và không có trời nào khác ngoại trừ Đức Chúa Trời duy nhất. In verse 5, for even if there are so-called the gods, whether in heaven or on earth, as indeed there are many gods and many lords, but in reality, there's no such things as idol. That's what Paul says. Vì mặc dầu người ta nói có nhiều thần trên trời dưới đất, dù cho thật có nhiều thần, nhiều chúa, nhưng trên thực tế thì không có cái gọi là thần tượng. Đây là ý mà Phaolô đang muốn nói. Yet for us, there's but one God, the Father, from whom are all things, and we exist for him, and the one Lord Jesus Christ, by whom are all things, and we exist through him. So although the world said there are many different gods, but in reality, no, there's only one true God, which is Father and Jesus Christ. Nhưng đối với chúng ta chỉ có một Đức Chúa Trời là Cha, mọi vật do Ngài sáng tạo và chúng ta sống cho Ngài. Và chỉ có một Chúa là Chúa Cứu Thế Giêsu, nhờ Ngài mọi vật hiện hữu và chúng ta cũng nhờ Ngài mà sống. Vậy thì điều mà Phaolô muốn nói là kể cả là có cho rằng có nhiều thần, nhiều Chúa đi chăng nữa, thì đối với chúng ta thì điều đó không đúng. Chúng ta chỉ có một Đức Chúa Trời và một Chúa là Chúa Giêsu mà thôi. However, not all men have this knowledge, but some, being accustomed to idol until now, eat food as if were the sacrifice to an idol, and their conscience being weak is defiled. Like I say, recently convert to either Jesus follower, their habit, was like the food was a sacrifice to the idol before, right? So for their conscience, say, although there's no such a thing as idol, but their conscience still thinks sort of idol. Nhưng không phải ai cũng hiểu biết như vậy. Có người cho đến nay vẫn còn quan niệm cũ về thần tượng, nên khi ăn đồ cúng thần tượng, lương tâm vốn yếu đuối của họ bị ô uế. Như thế thì đối với những người Do Thái, đối với những người đã tin nhận Chúa ngày đó thì bởi vì họ vẫn ở trong họ vẫn quen thuộc với lại cái phong tục ngày trước và có những cái đồ ăn mà họ đã dâng lên thần tượng rồi, thì nếu như mà họ vẫn nghĩ rằng đó là có thần tượng và những đồ ăn này đã dâng lên thần tượng, thì lương tâm của họ bị yếu đuối và họ bị ô uế. So here the Paul says the who is the weak? Weak is the person who had a sort of weak conscience, believed that the meat was defiled by the idol. But Paul says there's no such thing idol, so you don't need to worry about it. Yet, there are weak person who still believe that the meat can be polluted, defiled by idol. Và ở đây thì Phaolô có nói ai là người yếu đức tin, đó là người mà có lương tâm yếu đuối. Họ tin rằng cái người đó tin rằng cái thịt hay là đồ ăn này bị ô uế bởi thần tượng. Thì điều mà Phaolô đang muốn nói đó là không có thần tượng nên là đừng có lo lắng. Nhưng mà vẫn có những người họ yếu đuối bởi vì là họ tin rằng có những cái đồ ăn đã bị ô uế bởi thần tượng. But
food will not commend us to God. We are neither the worse if we do not eat, nor the better if we do eat. What does it say? It's like, it doesn't matter whether you eat or not, it doesn't make better or worse. Thực ra thức ăn không giúp chúng ta được chấp nhận trước mặt Đức Chúa Trời. Nếu chúng ta không ăn cũng không hại gì, nếu chúng ta ăn cũng không ích lợi gì. Và như thế thì điều mà Pharaoh đang muốn nói đó là những cái đồ ăn này mà dù ăn hay không ăn thì nó cũng không có vấn đề, bởi vì là nó cũng không làm cho chúng ta bị hại hay là nó cũng không làm cho chúng ta có được cái lợi ích gì. So basically, you have this liberty. I mean, you can behave as you believe. However, the Paul warns that you should consider the weak. You should not put the stumbling block to the weak, so that they can sort of they fall down because of you. Như thế thì chúng ta có quyền tự do, chúng ta có thể làm theo những điều mà chúng ta tin. Nhưng tuy nhiên Phaolô cảnh báo đó là chúng ta đừng có gây cho những người yếu đức tin bị vấp phạm, và chúng ta đặt trước họ một cái hòn đá, một cái sự trở ngại và khiến cho họ bị vấp ngã. So Paul gives the example. So if someone sees you dining in the idol's temple, and will not his conscience, if he's weak, be strength to eat things sacrificed to idol? So what that means is, when the weak brother sees a strong brother eating the meat in a temple restaurant, it will encourage the weaker brother to go back to his old, old habits. Like, they say, oh yeah, it is okay, so let's just go back to the temple and just eat it. So you just encourage the weak brother back to the past life. Vì nếu Phaolô cho chúng ta một ví dụ, đó là ở trong 1 Cô-rinh-tô đoạn 8 câu 10, nếu có ai thấy anh chị em là người hiểu biết ngồi ăn trong đền thờ thần tượng, vì lương tâm yếu đuối họ được khuyến khích cũng ăn đồ cúng thì sao? Thế thì khi một anh em yếu đuối thấy một người anh em mạnh mẽ ăn thịt trong đền thờ, việc đó sẽ khuyến khích cái người anh em yếu đuối này quay trở lại trong cái thói quen cũ của anh ta, và anh ta có thể nghĩ rằng như thế thì cái việc ăn đồ cúng thần tượng không sao cả, chúng ta hãy quay trở lại trong cái đền thờ thần tượng và hãy ăn và hãy uống ở tại đó. So Paul says, for through your knowledge, he who is weak is ruined. So you have a knowledge that, like, there's no idol, so I'm fine, I don't care. However, because of that knowledge, your brother who is weak is now ruined. And then remember that brother, the Jesus Christ died for that brother too. Vì thế sự hiểu biết của anh chị em hủy diệt người yếu đuối ấy. Vậy thì cái sự hiểu biết của anh chị em ở đây có nghĩa là chúng ta đã hiểu được là không có thần tượng, hoặc là cái việc ăn cái đồ này nó cũng không sao cả. Nhưng mà có những người yếu đuối thì họ bị hủy diệt, và cái người này đó là người anh chị em mà chính Chúa cứu thế cũng đã chết thay cho. And Paul says, if you do that, basically you sin against the Christ. Và Phaolô nói rằng nếu như mà chúng ta làm như thế thì chúng ta đang phạm tội với Chúa cứu thế. So this is the Paul's conclusion. Therefore, if food causes my brother to stumble, I will never eat meat again, so that I will not cause my brother to stumble. So basically, I know there's no such thing as idol, so I can eat any meat. However, by doing that, if it causes my brother just lose faith, then I will not eat the meat for the brother. Và đây là kết luận của Phaolô. Thế thì nếu thức ăn gây cho anh chị em tôi vấp phạm, tôi sẽ không bao giờ ăn thịt để khỏi gây cho anh chị em tôi vấp phạm. Và về cơ bản thì ý của Phaolô đó là tôi hoàn toàn hiểu rằng không có thần tượng, và cái việc tôi ăn đồ ăn như thế nào thì nó cũng không sao cả. Nhưng nếu như mà cái việc mà tôi ăn khiến cho anh chị em của tôi vấp phạm thì tôi thà không ăn những cái đồ ăn đó. So we see the kind of difference, right, between the Jerusalem Council. It says,
eating food contaminated by idol, is forbidden. However, Paul says, there's no such thing as idol, so it is okay. But I will not, I'll give up that liberty for the love of the brother. Và chúng ta cũng thấy có cái sự khác biệt, đó là ở tại hội đồng Jerusalem thì họ ngăn cấm cái việc ăn của cúng thần tượng. Nên đối với Phaolô thì ông nói rằng không có thần tượng và cái việc ăn cái đồ đó cũng không sao cả. Nhưng mà tôi sẵn sàng từ bỏ cái sự tự do của tôi vì tình yêu thương anh chị em của tôi. And then the First Corinthians chapter 10, Paul again talk about this sort of the dietary the restriction again. He gives more specific example this time. Và trong một Cô-rinh-tô đoạn 10 thì một lần nữa Phaolô cũng nói về những cái quy tắc liên quan đến chế độ ăn uống, và ở đây thì ông cho một cái ví dụ cụ thể hơn. It says, "Eat anything that is sold in the meat market without asking question for conscience sake, for the earth is the Lord's and all it contains." Hay ăn bất cứ những gì bày bán nơi chợ, đừng vì lương tâm mà thắc mắc, vì cả quả đất và mọi vật đều thuộc về Chúa. So basically, Paul is quoting the part of the Psalm chapter 24, verse 1. Phaolô đã trích dẫn một phần ở trong Thi Thiên, đó là Thi Thiên 24 câu số 1. So on the right, it shows sort of the map of the Corinthian, and then this is sort of the market area, and then you see many sort of the temple everywhere, like around the market. Ở bên tay phải thì các bạn có thể thấy một cái bản đồ, và bản đồ này là cho chúng ta thấy một cái khu chợ ở tại Israel, và những cái chỗ mà được khoanh tròn đó là có rất là nhiều đền thờ đủ các thể loại ở trong cái khu vực chợ này, ví dụ như đền thờ Apollo, đền thờ các thần tượng khác. So basically, in the market, in the meat market of Greece, like it doesn't matter which cities, some meats were sold after being dedicated to the idol. However, the shopkeeper cannot make the distinction between the meat dedicated to idol or not. They just sell it. Okay, so the shopkeeper or the consumer, they don't know which one is dedicated to the idol or not. Ở tại các khu chợ của Hy Lạp, bất kể là ở khu vực nào, thì có một số loại thịt được bán sau khi mà đã dâng cho thần tượng, và chính những người chủ tiệm họ cũng không có phân biệt rõ ràng được là thịt nào là thịt mà đã dâng cho thần tượng và thịt nào là chưa, nên là cả người bán lẫn người mua đều không thể phân định được rõ các loại thịt ở tại khu chợ này. So what Paul says, eat anything that is sold in the market, but without asking a question, like don't ask like whether this meat was ever dedicated to the idol or not. Just don't ask. Just buy the meat and then eat is fine. Eating the meat is fine. Và Paulo nói là hãy ăn bất cứ những gì bày bán ở nơi chợ, miễn là đừng thắc mắc, và chúng ta có thể mua và có thể ăn những cái đồ đã bán ở chợ này mà không sao cả. So you can imagine, like I say, a new Greek Christian entering the meat market in Corinth. And then the person may be wondering, like I say, oh, if this meat was offered to the God of the health, that meat must belong to him. If I buy it and eat it, will this God of health make me sick because I no longer worship him? And Paul says, no, because all the meat belong to the true Lord who created all things. So that's the context. Bối cảnh ở đây sẽ là tưởng tượng xem có một người cơ đốc nhân, đó là người Hy Lạp,
đi chợ ở tại Corinto, và người này tự hỏi là nếu mà thịt này đã được dâng cho cái thần sức khỏe thì nó sẽ phải thuộc về ông ta. Nếu mà tôi mua và ăn nó thì liệu cái thần sức khỏe này có khiến tôi bị bệnh vì tôi không thờ ông ta hay không? Thì Phaolô trả lời rằng không, bởi vì là nó đều thuộc về Chúa, Đức Chúa Trời đấng chân thật, một Đức Chúa Trời duy nhất là đấng đã tạo ra muôn loài. And Apostle Paul gives another example, more specific example. So now the situation is where the believers were guests in the unbelievers' home. Và sứ đồ Phaolô tiếp tục cho chúng ta một tình huống nữa, và tình huống này cụ thể hơn. Đó là khi mà có một tín hữu là khách mời đến nhà của người chưa tin Chúa. Chapter 10, verse 27. If one of the unbelievers invites you, this is a plural, and then you want to go and eat anything that is set before you without asking questions for the conscience's sake. So you can eat whatever they present, but just don't ask whether this meat was where the meat, come from. 1 Cô-rinh-tô đoạn 10 câu 27. Nếu có ai không tin Chúa mời anh chị em và anh chị em muốn đi, hãy ăn tất cả những gì dọn ra bàn, lương tâm không phải thắc mắc gì. Như thế thì chúng ta có thể ăn tất cả mọi thứ, miễn là chúng ta đừng hỏi xem là cái thịt này đến từ đâu vậy. But now Apostle Paul said another situation. But if anyone says to you, this is meat sacrificed to idols. So the anyone can be, either the host, or it could be the, pagan fellow guest, or the out of the believer, it might be the weak Christian. We don't know. But if anyone says to you that the meat is sacrificed to idol, what should we do? Nhưng nếu có người bảo anh chị em đây là đồ cúng, có người mà nói với chúng ta ở đây có thể là bất kỳ ai, đó có thể là người chủ nhà, có thể là cái người khách mời khác nhưng mà là người ngoại, hay là những người tín hữu khác, ví dụ như là một cái người tín hữu yếu đuối, bất kỳ ai, nhưng miễn là nếu như đã có người nói với chúng ta rằng đây là đồ cúng thì chúng ta sẽ cần phải làm gì? And Apostle Paul says, in that case, do not eat the meat. Và sứ đồ Phaolô nói rằng trong trường hợp đó thì đừng ăn. Why? Because of the sake of the one who informed you, not not for your conscience, but the other man who informed you, his conscience. Và lý do đó là vì cái người mà đã cho chúng ta biết, và cũng vì lương tâm, nhưng không phải là lương tâm của chúng ta, nhưng mà lương tâm của người mà đã thông báo cho chúng ta. I mean, we don't know why the other person like informed you. Like I said, that this meat is, was given to the idols. Whatever the reason is, because he feels like there's something not right for you to eat the meat. So for his conscience, Paul says, just don't eat it then. Và như thế thì dù có ai đó đã thông báo, đã bảo chúng ta biết đây là đồ cúng, thì người đó họ có một suy nghĩ là có điều đó sẽ không có đúng cho chúng ta, nên như vậy thì bởi vì lương tâm của người đó, chúng ta hãy đừng ăn. So again, the motivation is out of your love for the person who informed you. Okay, it's the same thing. The motivation is the love. Vậy cái động cơ ở đây một lần nữa cũng là vì tình yêu thương của bạn đối với người mà đã thông báo cho bạn. So whatever you eat or drink or whatever you do all to the glory of God. That's the conclusion of the Paul. Và vậy thì hoặc ăn hoặc uống hay làm việc gì, hãy vì vinh quang của Chúa mà làm. Đây là kết luận của Phaolô.
And Paul says, give no offense either to Jews or to Greeks or to the church of God. Just I also please all men in all things, not seeking my own profit, but the profit of many, so that they may be saved. So basically, it says no offense to anyone. It doesn't matter, Jew, Greek, or even the believer. Đừng xúc phạm người Do Thái hay người Hy Lạp hay hội thánh Đức Chúa Trời. Hãy như tôi cố làm vui lòng mọi người, không tìm kiếm lợi ích riêng nhưng lợi ích cho nhiều người để họ có thể được cứu rỗi. Và Phaolô nói rằng đừng xúc phạm bất kỳ ai cả, bất kể họ là người Do Thái, là người Hy Lạp hay là người mà đã tin nhận Chúa. Apostle Paul says, all things are lawful to me, right? So to me, I don't believe in idol, so I don't care. The meat is the sacrifice to the idol. I don't care. However, they are not all helpful. Not all do things build up. Và Phaolô cũng nói rằng mọi sự tôi đều được phép làm. Như vậy thì đối với tôi là tôi không tin là có thần tượng và tôi không quan tâm đến những cái của cúng thần tượng. Hoặc là khi tôi ăn thì nó cũng không sao cả. Nhưng mà không phải mọi sự đều hữu ích, hoặc là mọi sự đều được phép làm nhưng không phải mọi sự đều xây dựng. So if you offend the Jews or Greeks or the believers, you gain nothing. So that's not helpful. Vậy thì nếu như mà chúng ta xúc phạm người Do Thái, người Hy Lạp hay là hội thánh của Đức Chúa Trời thì chúng ta không nhận được cái ích lợi gì cả. But when you don't offend others, then you have opportunity to command your message of salvation. So in the process, you can build up the community. So that's why he says like not all things builds up. Nhưng nếu như chúng ta không xúc phạm ai cả thì chúng ta có cơ hội để truyền giao sứ điệp về sự cứu rỗi, và trong quá trình đó chúng ta sẽ xây dựng được cộng đồng. Nên đấy là lý do vì sao mà không phải mọi sự sẽ đều xây dựng. So Apostle Paul says, although I have a liberty, yet I just give up my liberty to be helpful or to build up the community by just sacrificing my liberty. Và như thế thì Sư Phaolô muốn nói rằng mặc dù tôi có cái sự tự do nhưng tôi sẵn sàng từ bỏ cái sự tự do cá nhân của tôi để trở nên hữu ích hoặc là để xây dựng cộng đồng bằng cách từ bỏ cái sự tự do đấy. All right, let's talk about some applications. Chúng ta hãy cùng nhau nói về một số sự áp dụng. Let's say that in your congregations, there's a man, okay? And then his conscience is as strong as a brick, he's stubborn. And then he tries to enforce a particular dress code on the woman of the church. Like the woman should wear skirts, or woman should wear all the pants, or whatever. Okay, so there is like you say, one, let's say, old man who keeps saying that like the woman should dress a certain way. Giả sử là trong giáo hội của bạn có một người này thì lương tâm rất là mạnh mẽ, thậm chí là cứng đầu luôn, và người này cố gắng thúc ép một cái quy tắc ăn mặc cụ thể cho những người phụ nữ ở trong hội thánh. Ví dụ như ông ta yêu cầu là tất cả những người phụ nữ trong hội thánh phải mặc váy hay là đều phải mặc quần, hay là tóm lại là một cái cách thức ăn mặc nào đó, và ông ấy muốn tất cả những người phụ nữ trong hội thánh đều phải làm theo. So just the remembering this, like what the Paul says in the Corinthians, the members of a congregation say, well, we must go along with him because we must not offend his conscience. Và nhớ đến câu kinh thánh ở trong Cô-rinh-tô vừa nãy thì các thành viên ở trong giáo hội nói rằng chúng ta phải đồng ý với anh ta vì là chúng ta không được phép xúc phạm lương tâm của anh ấy. So the question is, does Paul's advice apply here? Vậy câu hỏi đặt ra là liệu lời khuyên của Phaolô có áp dụng ở tại đây không?
So what do you think? Và các bạn có suy nghĩ gì? You know, for the application, we want to sort of discuss together. Và ở trong phần áp dụng thì chúng ta hãy thảo luận cùng với nhau. So should we accept his opinion or should we reject his opinion? And then what is the reason? Chúng ta nên chấp nhận hay chúng ta nên phản đối ý kiến của anh ta và lý do là gì? Or you can text your answer, you know, yes or no. Hoặc là mọi người có thể nhắn tin để cho tôi biết về câu trả lời của bạn là đồng ý hay là phản đối. Oh, we have 2 votes of no. What? Hey, Mai, what is the reason? I think Because the you're reason... a woman and you don't like it, right? yeah, sure. It is really irrational to be forced to wear like some certain dress code by other person, and I think that I can compare with what God commands to believer when we enter the church, and just it is okay to just wear something that is polite and suitable to enter the service. Yeah. Hey, Kang, you said like you want to have a conversation with the person to listen the purpose, like so what is your opinion on that? So, maybe having a conversation with with that man may help to see whether his purpose is to glorify the God or whatever his purpose is, and reflect in the gospel to see whether his intention or purpose is right, and then also listening to him is also a respectful Okay. act as well. Yeah, I think so. All right. So to me, I think the key point is like, how do you define the weak? Who is the weak? Đối với tôi thì chúng ta cũng nên xác định đối tượng là người yếu đuối, và người yếu đuối đức tin ở đây là ai. And the other point is that what Paul says, like, be careful not to stumble the weak. Basically, just do not lead the weak fall into sin, committing sin. Và điều mà Phaolô nói đó là đừng gây sự bất phạm cho người yếu đuối đức tin, có nghĩa là đừng khiến cho người yếu đuối đức tin bị phạm tội. So the question is, like I say, if we refuse this man, this man keeps saying that the woman should wear the particular dress. Okay, so if we refuse that request, does this man lead into sin or not? Như vậy thì ở trong trường hợp này chúng ta sẽ xem thử là nếu như chúng ta từ chối cái người đàn ông này thì liệu anh ta có phải là một người yếu đuối đức tin hay không? Liệu anh ta có phạm tội hay không?
So in this example, actually, the man is not a weak person. Actually, he's a sort of strong will, and he tried to enforce his choice to others. So I don't think that Paul's advice actually applied here. Nhưng mà trong trường hợp này thì rõ ràng cái người đàn ông này là một người mà chắc chắn không phải là người yếu đuối. Và lương tâm của ông ta thậm chí rất là mạnh mẽ, thì thì cái việc áp dụng lời khuyên của Phaolô là chúng ta không nên khước từ anh ta sẽ không có áp dụng ở tại đây. What about the drinking of alcohol? Could it be Vậy a thì problem? cái trường hợp uống rượu thì sao ạ? Does Bible says the drinking of alcohol is a committing sin? Kinh Thánh có nói là uống rượu thì đồng nghĩa với việc phạm tội hay không? We have two people who said no. Yeah, but don't get drunk. No. All right. So actually Bible, talk about like a drinking wine in a couple of different places. Và trong Kinh Thánh thì cũng có đề cập đến cái có những cái nguyên tắc liên quan đến rượu, ít nhất là có 3 cái nguyên tắc. In ancient times, the wine was a part of the meal, so the drinking of a wine is not such a problem at the time. Và ở trong thời kỳ cựu ước thì cái việc uống rượu nó là một cái phần của cuộc sống. Tức là ở trong các bữa ăn thì họ sẽ uống rượu, nên là liên quan đến việc uống rượu thì không có vấn đề gì. So, but what about now? I mean, so the drinking can be a problem now? Nhưng mà vấn đề là bây giờ thì sao, ngày nay thì sao, liệu cái việc uống rượu có phải là một vấn đề trong cái thời đại này hay không? In what situation it can be a problem? Ở trong cái tình huống nào thì việc uống rượu sẽ trở thành một vấn đề? Let's say it's like say the weekend dinner. It was like a family dinner, and then you have a glass of beer or glass of wine. Could it be a problem? Giả sử là vào cuối tuần chúng ta có một cái bữa ăn với lại gia đình, thì nếu như mà chúng ta uống một cốc rượu hoặc là một cốc bia thì có vấn đề hay không? Hey, Kung, you said in the presence of the weak. Who is the weak in this case? So, I think that might be in the community that we take the cup and drink. There might be one person who are weak, who are the believers, but they are not able to distinguish which situation should drink. Just like the example that you mentioned about the food of the adultery. And also in the long run, I think it might prevent them from somehow prevent them from getting a true understanding of the Christian. It's not just a problem of drinking or not drinking that cup.
Yeah. The well point. Mai, do you need to translate or everybody is okay? Có một ý kiến của anh Cường, đó là trong trường hợp nào thì nó sẽ có vấn đề, đó là khi mà có mặt của người yếu đuối và câu hỏi đặt ra là ai sẽ là những người yếu đuối ở đây, thì đó có thể là có mặt của những người mà mới tin nhận Chúa, hay là những người mà họ đã biết là cơ đốc nhân thì không nên uống rượu, uống rượu bia, nhưng mà nếu như mà chúng ta uống thì sẽ khiến cho người đó bị bất phạm. Nó cũng khá tương đồng với lại cái tình huống mà liên quan đến đồ ăn, những cái thức ăn mà dâng lên cho các thần tượng. All right. However, the Apostle Paul gave a warning on one thing. It says, "What do I mean then? What do I mean then? That a thing sacrificed to idol is anything, or that an idol is anything? No, but I say that the things which the Gentiles sacrifice, they sacrifice to demons, not to God. And I do not want you to become the sharer in the demons." Okay, so basically, he gives a warning against the fellowship with the darkness, the fellowship with the demons. Like it say, don't be a part of the sacrifice to the false gods. Sứ đồ Phaolô nói rằng, thế thì tại sao tôi nói như thế? Vì của cúng thần tượng là gì, hay thần tượng là gì đâu? Vì khi người ta dâng tế lễ là dâng tế ma quỷ, không phải Đức Chúa Trời. Tôi không muốn anh chị em trở nên thông công với ma quỷ. Như thế thì ở đây cũng có một cái sự cảnh báo về sự thông công với lại sự tối, hoặc hay là sự thông công với ma quỷ. Và điều đó có nghĩa là những cái việc dự phần vào những cái của cúng cho các thần tượng giả dối. So, for the food, it doesn't matter whether it was a sacrifice to an idol or not. You can eat it, right? But, be part of the idol worship is a different. The Paul says, you should not do that. Và điều mà Sro Phaolô muốn nhấn mạnh đó là cái việc ăn hoặc uống thì chúng ta có thể tự do để thực hiện, nhưng mà nếu như nó liên quan đến cái sự thông công với ma quỷ, hoặc là cái sự thờ cúng những cái thần tượng, thì chúng ta cần phải cẩn thận và đừng có tham gia vào. So I throw the one questions like the ancestor worship in Vietnam. Và tôi cũng muốn đề cập đến một cái câu hỏi, đó là liên quan đến cái việc thờ cúng tổ tiên ở tại Việt Nam. So the gong, you mentioned about the ancestor worship last week, right? What was the issue? Anh Cường tuần trước có đề cập đến cái sự thờ cúng tổ tiên, thì vấn đề ở đây là gì? Right. I'm gonna set the kind of the sort of the situation. Okay. Let's say there's a young man who comes to either Hanoi or Ho Chi Minh, like a big city, from the very rural countryside. Okay. Tôi sẽ đưa ra một tình huống, giả sử có một người thanh niên đến Hồ Chí Minh hoặc là Hà Nội, và người này đến từ một khu vực làng quê. And this, like a young man, spent like a 6 month, and then during that time, somehow he heard the gospel, and now he decided to believe in Jesus. Và người này đến đến khu vực thành phố lớn này trong vòng 6 tháng, và trong thời gian đó thì anh được nghe về tin lành và anh quyết định tin nhận Chúa Giêsu.
And now he goes back to his village. And now he knows that once he go back to his village, he has to be part of this like ancestor worship. Và sau đó thì người này về quê, và anh ta biết rằng khi mà về quê thì anh ta chắc chắn sẽ phải tham gia vào trong cái việc thờ tổ tiên. And then let's say he approaches to you and then ask, should I do that or not? What would you advise? Trước đó thì người này đến gặp bạn và hỏi là liệu tôi có nên làm cái việc đấy hay là không, thì bạn sẽ khuyên người thanh niên này điều gì? So we're gonna have a 15-minute break, and I give you enough time. So it's like 15 minutes later, let's discuss about your thought. Cùng nhau thảo luận ạ. Xin mời mọi người sẽ chia sẻ suy nghĩ của mình trước ạ. Cho mình chia sẻ một chút xíu ha. Theo mình thì cái vấn đề làm dỗ hay là vấn đề mà cái người đó đã tin Chúa rồi đó, thì cái điều thứ nhất á, là mình phải hướng dẫn cho người đó để trưởng thành đức tin và hiểu rõ về vấn đề này. Vì bản thân cái đám dỗ nó không phải là tội, nhưng mà khi chúng ta đứng trước hình tượng á, chúng ta đứng trước những cái bàn thờ như vậy á, thì tại vì khi thờ đó là cái văn hóa của người Việt Nam mình là nhớ đến tổ tiên ông bà là một cái văn hóa tốt chứ không phải là xấu. Nhưng mà vì cái tổ tiên ở đây là gì? Cái con người phải biết rằng tổ tiên, cội nguồn của tổ tiên đó là Đức Chúa Trời, chứ không phải là ông bà đó là tổ tiên. Như chúng ta có thờ tổ tiên nữa là thờ được có mấy đời thôi, cho nên là không có nên cúng thờ thần tượng. Rồi và lời của Chúa cũng nói là chớ làm tượng dập cho mình hoặc là những vật trên trời cao kia hoặc nơi đất thấp này, Chúa không cho phép làm điều đó. Còn nếu như mà chúng ta nghĩ rằng một cái đám dỗ mà để cho thì ví dụ như Nga, ví dụ cụ thể luôn, ông nội của Nga đó là qua đời vào ngày 28 tháng 4, nhưng mà bởi vì nhà mình thì không có làm dỗ, có thỉnh thoảng là ngày 30 tháng 4 là anh chị em nghỉ hết, anh chị em trong gia đình nghỉ làm hết, là mình về gặp gỡ nhau và như một cái sự kỷ niệm, anh em trong gia đình gặp gỡ và nói về những cái gương tốt của ông nội của mình khi còn sống trên đất này. Thì ước ao của ông nội là gì? Là muốn cho con cái của Chúa trung tín, muốn cho con cái Chúa trở nên những người hầu việc Chúa, còn không có làm cúng làm dỗ gì hết, nhưng mà có tạo một cái bữa ăn thân mật như vậy đó để nhắc lại những điều mà ước ao của ông nội, ông cha của mình trên cuộc đời của mình là như thế nào. Còn mình không có làm giống như bao nhiêu người là sẽ dọn mâm lên rồi để lên dâng lên cái người đó trước, không có làm hình thức đó. The sharing is that related to this, we need to instruct that young man to understand clearly about this problem, and ancestor worshiping is not like ancestor worshiping days is not a problem. It is the days that we remember about our ancestors that is good, but who is our ancestor? And that is the Lord who created all of the mankind. And in the Bible, God do not allow us to worship anyone. And so, take my family as an example. In our grandfather's anniversary, all of the brothers and sisters, we gather together to have a meal, and then we talk to each other about the good example of our grandfather, and his wish is that the descendants
will be faithful to God, but we do not follow the like the rituals of the world. Yeah, and that is her sharing. All right. Any other? I mean, I just want to hear because I don't know much about the ancestor worship in Vietnam. I mean, in Korea we have a similar, the tradition too. So this is not just the issue in Vietnam. We had a similar issue in Korea, back then and probably even now. Cảm ơn chị. Xin mời mọi người tiếp tục ạ. Tôi cũng muốn nghe rõ hơn về cụ thể thì cái vấn đề thờ cúng tổ tiên ở Việt Nam là như thế nào, vì là tôi cũng không không biết được nhiều lắm. Tuy nhiên tôi nghĩ cũng có một số sự tương đồng, tại vì ở tại Hàn Quốc thì cũng có cái văn hóa thờ cúng tổ tiên như thế này, nên là tôi nghĩ đâu đó cũng sẽ có một vài cái sự tương đồng. I have one question. It's like in the, like I say, country's setting, let's say there was like a big family live there, okay, and then if there's like a sort of the anniversary, they have some sort of the ritual service, right? Then you are supposed to be part of that service, isn't it? Tôi cũng có một cái tình huống, đó là giả sử là một cái gia đình lớn sống với nhau, hoặc là tất cả những cái người thân ở trong gia đình cùng tụ họp lại, và nếu như mà có cái lễ hội hoặc là cái giỗ chạp thì khả năng là tất cả mọi người đều cần, tức là ở tại những cái buổi giỗ chạp đó thì họ sẽ tiến hành những cái nghi thức kỷ niệm nhất định, đúng không? So that is the point. That is my point. Let's say, that the young man has to go back to his hometown, and then he know that the service, is part of his, like the responsibility. If he goes back to his hometown, he has to be part of the service. Okay, and then he's worried about it, and then ask you, like to say, okay, I don't believe in any the ancestral worship thing yet, because of the social pressure. Can I just be part of the service? Is that okay? Và cái bối cảnh ở đây là cái người thanh niên này họ cần phải về quê, và họ biết chắc chắn là cái việc thờ cúng là trách nhiệm và không thể tránh khỏi cái việc phải tham gia vào trong cái nghi thức đấy, nên là người thanh niên này mới lo lắng và đến hỏi ý kiến. Thì về liên quan đến cái việc thờ cúng tổ tiên thì chắc chắn là cái người này họ không tin, nhưng mà bởi vì áp lực xã hội nên là anh ta phải tham gia vào. Thì câu hỏi của anh ta là vì cái áp lực như thế mà tôi phải tham gia thì như thế nào? Em xin trả lời lại cái chỗ đó nha. Tại vì khi mà anh thanh niên này anh đã tin Chúa rồi, thì tất nhiên cái người lãnh đạo hay là một người mà hướng dẫn đó phải dạy cho anh hiểu rõ về lẽ thật lời của Đức Chúa Trời, và tất nhiên phải có sự trả giá, phải có sự trả giá cho cái niềm tin của mình. Thì khi mà anh trả giá thì Đức Chúa Trời sẽ hành động thôi. Xin hết ạ. When this young man believed in God, the leader or the instructor have to teach him about the truth in the Bible, and like he must accept the fact that there must be some like he must pay the price for his faith, and when he accepts paying the price, then the Lord will work. Okay. Và trả giá ở đây không phải là bỏ gia đình nha quý vị. Trả giá ở đây có nghĩa mình tức là ảnh đã tin Chúa trong Nam rồi, ảnh về Bắc thì cái sự trả giá của ảnh nói gia đình biết ảnh là người tin lành như thế đó. Bây giờ anh không có tham dự vào những người chấp tay lại gì đó, hoặc là không có tham dự vấn đề đó,
Nhưng mà khi mà ảnh bày tỏ điều đó ra thì một cách nhẹ nhàng để gia đình ảnh biết rằng ảnh là người gọi là bày tỏ niềm tin á, chứ không phải là trả giá là coi như mình không về, hoặc là mình làm một cái gì đó nó quá thiêng liêng, nhưng một cái sự nhẹ nhàng để cho gia đình thấy được niềm tin của mình là như vậy. Và rồi ảnh trả giá được thì Nga tin rằng Chúa sẽ cứu cả gia đình ảnh trong những ngày sắp tới. I would like to add more about paying the price here is not like abandon his family, but he must tell his family know that now I'm Jesus believer and I will not get involved in the rituals anymore, and and with the belief that when he proclaim the gospel, and God will save his family soon. All right, thank you. Actually, this is kind of like an open questions. We don't have one good solid answer. I think there will be many different opinions. So so I appreciate like whatever you share your thoughts. Và ta cũng muốn mọi người hiểu là đây là một câu hỏi mở và chúng ta không có một cái câu trả lời nào là đúng và duy nhất cho câu trả lời này cả. Nên là tôi tin mỗi người có những cái giải pháp của riêng mình. So the past, before pandemic, like the past 5 years, I went to Myanmar also as a part of my mission trip. The Myanmar is, the country of Buddhism. Và cách đây 5 năm tôi có đến Myanmar, và Myanmar là một cái nơi mà cái tôn giáo chính thức của họ là Phật giáo. In the Myanmar, I heard actually several stories, and then I want to share like one of them with you. Và tại Myanmar thì tôi có nghe được một vài câu chuyện và tôi cũng muốn chia sẻ một câu chuyện với các bạn. So this gentleman, this is like the mid-age man who came to Yangon, the biggest city in Myanmar, from the very the mountain area, very isolated, and the mountain small village. Và có một người thanh niên này, anh ta xuất phát từ một cái khu vực một cái ngôi làng rất là xa xôi hẻo lánh ở trên khu vực miền núi, và anh ta đến Yangon là cái thành phố rất là lớn ở tại Myanmar. And he worked several years and it was a quite tough life, and then he heard the gospel, and then he confessed his faith. Và anh ta đã làm việc một vài năm ở tại đây, cuộc sống rất là khó khăn. Và khi anh ta nghe về tin lành thì anh ta đã tuyên xưng đức tin của mình nơi Chúa. And because of his family issue, he had to go back to his family. He came out to earn money, but he had to go back to his village. Và bởi vì là có một số vấn đề của gia đình nên anh ta phải quay trở về gia đình. Anh ta đã đến thành phố để kiếm tiền, nhưng mà bây giờ phải quay trở về quê hương. And it's kind of like a small village, and then in Myanmar, everywhere you go, there is the Buddhist temple. Và đó là một cái ngôi làng khá là nhỏ, mà tuy nhiên một điều nữa là ở tại Myanmar thì dù đi đến đâu thì chúng ta cũng đều gặp những cái chùa của Phật giáo. So he knew that if he go back to his village, he had to attend the religious ritual at the Buddhist temple. Everybody in the community has to do that, and they expect to do that. There's a social pressure. Và anh ta biết chắc chắn là khi mà quay trở về quê thì sẽ phải tham gia vào những cái nghi thức đấy, và sẽ phải vào những cái ngôi chùa này, vì tất cả mọi người trong cộng đồng đều làm như thế, và áp lực xã hội rất là lớn. And in Myanmar, in their ID, they put their religion. It's like either Buddhism or Christianity or whatever. So they have to declare your religion. Và ở tại Myanmar thì họ phải tuyên bố đức tin của mình. Ví dụ như là người theo đạo Phật hay là
theo Cơ đốc nhân, theo Tin lành hay là gì đi chăng nữa thì phải tuyên bố cái đức tin đấy. And once if your religion is Buddhism, you get all the social benefit. But as soon as you declare your religion is Christianity, then you lose all those benefits. Và nếu như anh tuyên bố là người Phật tử thì anh sẽ được hưởng tất cả những cái lợi ích xã hội. Nhưng tuy nhiên nếu như anh tuyên bố là anh không phải Phật tử, anh tin Chúa thì anh sẽ mất hết toàn bộ những cái lợi ích xã hội đó. So he went back, and then several years later, the missionary was wondering how he lives. So the several later, the missionary visited him. Và sau khi mà anh ta quay trở về thì một thời gian sau thì người giáo sĩ cũng tò mò về cuộc sống của anh ta, hiện tại anh ta đang như thế nào, nên là người giáo sĩ đã đến thăm anh ta. So as a foreigner, the missionary could not visit his village. It's the countryside. So he came out to the nearby city, and then they met together. Nhưng bởi vì cái người giáo sĩ này là người nước ngoài nên là ông không thể nào đến được cái ngôi làng của anh thanh niên này vì nó rất là xa, nên là họ đã gặp nhau ở một cái khu vực, một cái tỉnh lân cận. And then at the meeting, the man shared his life back in village, and then it was very tough. I mean, he cannot pretty much practice, the Christian life. Và người thanh niên này chia sẻ về cuộc sống của anh ta sau khi mà quay trở lại quê hương thì rất là khó khăn và không có dễ dàng chút nào để mà có thể làm theo được những cái nghi thức của Tin lành. So the pressure is not just for himself, I mean, he has a family members too, wife and kids, right? So it's just not just the social pressure from the village people, but the pressure from the family too. Và cái áp lực mà anh ta phải chịu không chỉ xuất phát từ cá nhân, nhưng mà còn là áp lực xã hội, áp lực gia đình khi mà anh ta có vợ và con. So that is just like one of the example that is the real question in the mission field. How can we help them? How can we encourage them to practice? What is a good way? I mean, that's really open question. Và đó là cái vấn đề rất là quan trọng khi mà chúng ta liên quan đến cái sự truyền giáo. Thì ở trong những cái bối cảnh như thế thì làm thế nào để chúng ta thực sự có thể giúp đỡ cho người này, làm nào để giúp cho họ có thể giữ được niềm tin và có thể làm theo được những cái điều trong niềm tin, trong đức tin của anh ta. Right. I think at least the Buddhism country is a little bit better than the Islam country. Tuy nhiên tôi nghĩ là các quốc gia Phật giáo thì vẫn còn tốt hơn rất nhiều so với các quốc gia Hồi giáo. So, actually the Bible talk about the very similar situations. So I want to go over that text together. Là ở trong Kinh Thánh thì Chúa cũng nói về cái bối cảnh tương tự, thì tôi cũng muốn là chúng ta sẽ cùng nhau đi qua. Okay, so this is the 2 Kings chapter 5. It's talk about Naaman. Đây là trong sách 2 Các Vua đoạn 5 nói về Naaman. So the Naaman has the disease. He's a leper, right? So he came to Israel, to get cure. Và Naaman bị bệnh phung và ông đã đến Israel để mong là được chữa trị. So the first he rejected the Elijah's recommendation suggestion, but later he changed his mind, and then he followed Elisha's
the request, and then he got healed. Đầu tiên là ông Naaman đã từ chối làm theo cái yêu cầu của Elise, nhưng sau đó thì ông đã đổi ý và ông đã làm theo, sau đó thì ông đã được chữa lành. So let's read chapter 5, verse 17. And Naaman said, if not, please let your servant at least to be given 2 mules load of earth, for your servant will no longer offer burnt offering, nor will he sacrifice to other gods, but to the Lord, Yahweh, basically. Chúng ta sẽ cùng đọc trong câu số 17. Bây giờ Naaman nói, nếu ngài không chịu nhận vật gì, vậy thôi xin ngài cho tôi tớ ngài mang về một ít đất đủ cho 2 con lừa chở được, vì tôi tớ ngài sẽ không dâng của lễ thiêu hay sinh tế cho thần nào khác ngoại trừ một mình Chúa. So then Naaman recognized Yahweh as a true God at this point. Và tại thời điểm này thì Naaman đã công nhận rằng Đức Chúa Trời, Đức Giê-hô-va là Đức Chúa Trời duy nhất. Verse 18, in this matter, may the Lord pardon your servant when my master goes into the house of the Rimmon, which is the Ammon, that is the Aram god, to worship there, and then he leans on my hand, and I bow myself in the house of the Rimmon. When I bow myself in the house of the Rimmon, the Lord pardon your servant in this matter. Thì xin Chúa tha thứ cho tôi tớ ngài một điều, đó là khi chủ tôi đi vào đền của Rimmon để thờ lạy. Rimmon là một thần của người Aram. Ông ấy hay vịn vào cánh tay tôi để quỳ xuống, vì thế tôi bị bắt phải quỳ theo trong đền của Rimmon. Vậy khi tôi phải quỳ xuống. So Vậy khi can you see the pressure of this the Syrian general, right? He is the chief of the army, and then as part of the job, he has to go to the house of the Rimmon, and he had to participate in the ritual. Vậy khi tôi phải quỳ xuống trong đền của Rimmon, nguyện Chúa tha thứ cho tôi tớ ngài việc ấy. Và ở đây chúng ta cũng thấy là có cái áp lực đối với Naaman. Mặc dù ông là tổng tư lệnh của quân đội, nhưng mà vì cái vị trí của mình và ông cũng phải đi vào cái đền thờ của thần Rimmon, nên là ông cũng có những cái sự khó xử nhất định ở trong tình huống đó. So his question is, when he does that, please the Yahweh pardon Naaman in doing to be part of the ritual. He said, I don't mean it, but I just have to do as a part of my job. Please forgive me. Và điều mà ông cầu xin đó là khi mà ông phải quỳ xuống ở trong đền của Rimmon thì nguyện Chúa tha thứ cho ông về việc đó. Tức là ông muốn bày tỏ là ông không có muốn làm cái điều đó, nhưng mà bởi vì nó là một cái phần trong công việc nên là xin Chúa sẽ tha thứ khi mà ông ấy bắt buộc phải làm như vậy. So Elisha said to Naaman, go in peace. Và Elise nói với Naaman, hãy đi bình an. So what does it mean, go in peace? Did Elisha approve the Naaman's request? Or did he disapprove? Vậy thì cái câu trả lời là hãy đi bình an có nghĩa là gì? Có nghĩa là chấp thuận cái lời thỉnh cầu của Naaman hay là phản đối? So let's discuss. What do you think? Do you think that the Elisha approve or disapprove? The situation is quite similar to what I described, okay? I don't mean it, but as a part of my job, I have to do this. Can I do that? Vậy chúng ta hãy cùng nhau thảo luận liệu là Elise đồng ý hay là không đồng ý. Và nó cũng sẽ hơi tương đồng với lại cái tình huống vừa nãy. Đó là thực sự trong lòng tôi thì tôi không muốn điều đó, nhưng bởi vì nó là một cái phần của công việc nên là tôi bắt buộc phải làm như vậy.
This is the open question. There's no right answer, the wrong answer. Và chúng ta cũng hãy nhớ là đây là một câu hỏi mở nên là không không có câu nào, không có câu trả lời nào sai hay là đúng cả. Two things I thought of when answering your question. The first one is in the first book of Samuel, when God said that he loves the offering rather he loves the heart rather than the offering. So I think that the first principle, the gods really love the heart of the person to him rather than the things that they do. And then the second point is there's also another story in the Old Testament about there's a king, I don't remember the name, that asked the three friends, the three people or groups of friends, asked them to bow down before the gods, the other god, and they refused. So they were put into the funnel, and they survived and glorified God as well. So from those two referring the context of the Bible, I see that it really depends on the situation and the heart of the person to God, and depends on the level of their faith in God, that the God can show them which way to go. It's Sure. really about. Yep. Yeah, sure. But the in this context, you think the Elisha, the go in peace, means like he approved the Naaman's request, or you think that he disapproved the Naaman's request? Yeah, I can only say that it is a forgiving activity rather than approval or disapproval. Oh, okay, so your answer is like a maybe. Yeah, maybe. Okay. I mean that's fine. That's fine. I mean, I said this is the open question. Oh, Mai, don't you need explain a little bit to everybody what we talk about? Yes. Câu trả lời của anh Cường là ở trong Kinh Thánh thì cái điều quan trọng nhất mà Chúa nhìn vào đấy là tấm lòng, chứ không phải là của tế lễ. Nên là có những câu chuyện ở trong Kinh Thánh thì Chúa cũng bày tỏ điều đó. Nên là trong tình huống của Naaman thì Naaman cũng bày tỏ tấm lòng và khi ông tin nhận Chúa, và tuy nhiên đó là một cái điều mà ông ấy không thể khước từ một cái phần trong công việc. Nên là câu trả lời của anh Cường là có thể là cái câu trả lời hãy đi bình an mang cái ý nghĩa là một cái sự chấp thuận, nhưng mà nó cũng không phải là vấn đề mà được chấp thuận hay là bị từ chối, nhưng mà sẽ là vấn đề về cái việc mà Chúa sẽ tha thứ cho ông ấy khi mà ông ấy bước vào cái đền thờ thần tượng này, nhưng mà không phải là vì lòng ông ấy muốn. So the question is like it says here, it says go in peace. The peace is shalom. The question is like how do you interpret this shalom? Và cái từ hãy đi bình an ở đây có nghĩa là shalom. Vậy thì chúng ta hiểu cái từ shalom như thế nào? So I pick out the three different commentaries on this particular verse, and especially go in peace. Và tôi đã lựa chọn 3 cái lời giải nghĩa cho cái câu Kinh Thánh hãy đi bình an này. So this is the Gill's exposition of the entire Bible. According to this commentary, it says that God has pardoned this. Okay, so basically God has approved the Naaman's request. Okay, because this commentary interpret the shalom in a sort of the
deeper meaning. Okay, the shalom has many different meanings. Một cái cách giải nghĩa của Gil đấy là đấy là Chúa Chúa đã tha thứ cho Naaman, và trong cái cách hiểu của từ Shalom thì có rất là nhiều những cái cách thức để hiểu từ Shalom khác nhau. This is the second opinion. It's from the Geneva Study Bible. It says that the prophet did not approve. Okay, in this case, they interpret the shalom as a just simple farewell. You know, simple just it's like a xin chào. There's there's no other meanings. Và một cách hiểu thứ hai đấy là vị tiên tri này đã không có chấp thuận cái hành động của Naaman, và từ Shalom lúc này chỉ đơn thuần là lời chào tạm biệt thôi. So there's a third commentary. It says that Elisha declared neither or nor. So basically, he did not approve or he did not disapprove. You know, it was just like the neutral. It just like Elisha simply does not know the God's answer. Và một cái cách hiểu thứ ba đấy là Chúa, tức là kể cả là Đức Chúa Trời hoặc là Elisa đều không có bày tỏ một cái sự đồng ý hay là phản đối, tức là cái cách hiểu này, cách giải nghĩa này nó rất là trung lập. So what we have is all the possible answers. Like we have yes, no, maybe. We have all different possible explanations are there. Như vậy thì chúng ta có tất cả những cái lựa chọn đều xuất hiện, vừa có hoặc là không hoặc là có thể đều xuất hiện. Because based on the text, we don't know. We cannot tell the tone of Elisha. You know, we don't know how. You know, if we see, then we may read his facial expression, or if we hear his voice, we may see positive and negative, but we don't hear anything. So based on the text, we cannot know the true meaning of the shalom here. Nhưng tuy nhiên thì quay trở lại trong cái đoạn kinh thánh này thì chúng ta cũng không thể nào hiểu được ý của Elise là gì, bởi vì là nếu như mà chúng ta gặp Elise trực tiếp thì chúng ta có thể nhìn những cái biểu hiện gương mặt của ông mà chúng ta đoán ý, hoặc là nếu chúng ta nghe ông nói trực tiếp thì chúng ta cũng sẽ biết được là giọng nói của ông theo hướng tiêu cực hay là tích cực. Nhưng tuy nhiên chúng ta không có những cái dấu hiệu đó nên là chúng ta cũng không thể nào giải nghĩa được. So that's why it is really open questions, and then it's totally upon how you interpret this shalom, and then that decide, you know, your answer already there. Vậy nên đó là lý do vì sao mà đây là một câu hỏi mở, và tùy thuộc vào cách mà chúng ta hiểu từ shalom này thì chúng ta sẽ có cái kết luận riêng của chúng ta. Well, I want to share the one article, and I think this was kind of well written. Okay, so this is the International Journal of Frontier Missiology. So it you know, it's basically talk about the same the context, but this article is on the sort of the mission point, the mission perspective. So I want to share this article with you. Và tôi cũng muốn chúng ta cũng sẽ xem một cái cách hiểu khác cũng về đoạn kinh thánh này, nhưng mà nhìn theo góc độ truyền giáo thì chúng ta đây là một tác I'm phẩm. not saying that this is the right answer. Okay, I mean, as I said, this is pretty much open, but this gives a pretty good thought, you know, about the context. Tôi cũng không có ý là đây là câu trả lời đúng, nhưng tuy nhiên thì cái phần này cũng cho chúng ta một cái cách nhìn khá là thú vị về cách hiểu cái phân đoạn kinh thánh này. So in this article, the author talk about 4 different types of the groups. So we need to sort of define
the meaning of different groups first. Và ở trong cái phần này thì tác giả của quyển sách đưa ra 4 nhóm và chúng ta sẽ cần phải phân biệt được 4 nhóm này. So the one side is a Christian, and then the other side is a pagan, like a Gentile, or anyway, pagan, like non-Christian. Một nhóm là Cơ đốc nhân và nhóm thứ hai đấy là người ngoại, người chưa tin Chúa. And there is sort of the attached and then detached, but this is like attached to the more like a traditional form. Và một cái nhóm khác đấy là tách rời, đấy là gắn liền với lại những cái hình thức truyền thống. So if Christian attached to the traditional view, it is called the act of faith. Và nếu như Cơ đốc nhân mà gắn liền với lại cái quan điểm truyền thống thì được gọi là hành động của đức tin. However, if Christian detach from the traditional view, it may call the Reformation. Nhưng nếu như Cơ đốc nhân mà tách rời so với truyền thống thì được gọi là cái sự cải cách. If a pagan attached to their traditional way, from the Christian perspective, that is idolatry. Và nếu như người ngoại mà lại gắn vào cái truyền thống thì được gọi là cái sự thờ cúng thần tượng. And then finally, if the pagan actually detach from their traditional view, and then if they are, coming to the Christian belief, what should we consider? What should we call them? Và nếu như những người ngoại nhưng mà lại tách rời khỏi cái truyền thống thì họ có xu hướng trở thành những người Cơ đốc nhân. Vậy chúng ta sẽ gọi họ là gì? So this is the case of the Naaman, right? Because he is now detaching from the belief of the Rimmon and now goes to the Yahweh. Và đây chính là cái trường hợp của Naaman, bởi vì ông đã tách rời khỏi cái sự thờ cúng Rimmon và ông tin vào Đức Giê-hô-va. But however, the Naaman is still part of the sort of the pagan ritual, type, right? Because in reality, he cannot find, like I say, the Jewish temple in the Damascus, in the Syria. Và tuy nhiên thì Naaman vẫn là một người ngoại, và ở trong bối cảnh của ông thì ông không thể nào tìm được không thể nào tìm được đền thờ ở tại khu vực mà ông sinh sống ở tại Syria. So let's go back to the text. So let's think about let's talk about the verse 17 first. Then Naaman said, "If not, please let your servant at least be given 2 mules of the Lord of earth." Why does he want to take the dirt, from the Israel? Và chúng ta hãy quay trở lại trong câu Kinh Thánh. Ở đây thì Naaman, trong câu số 17, Naaman nói rằng nếu như ngài không chịu nhận vật gì, vậy thì xin ngài cho tôi tới ngài mang về một ít đất đủ cho 2 con lừa chở được. Vậy ông ấy xin đất để làm gì? So there are many different explanations for this. One of them is just like, he's trying to build the altar back home with the dirt from the Israel. Và liên quan đến điều này thì có rất là nhiều cách giải thích. Có một cách giải thích đấy là ông ấy xin đất để sẽ xây bàn thờ ở tại khu vực quê hương của ông. See, in the ancient Near East, in the ancient Near Eastern context, the soil and the deity is intermingled, okay? Và ở tại cái bối cảnh là những cái nước cận đông cổ đại thì đất và
đất và thần, tức là nó có cái sự liên quan đến nhau. So, you know, in ancient time, there's a sort of like territorial concept. Like I say, in the Israel, there is a Yahweh, but the outside of the Israel, like I say, if you go to Syria, you know, there is the Rimmon is the god of this territory. So there's sort of the territory concept. Và ở ngày xưa thì có cái khái niệm thuộc về lãnh thổ. Ví dụ như ở tại Israel thì vùng đất này sẽ thuộc về Đức Giê-hô-va, còn ở tại Syria thì cái vùng đất này sẽ thuộc về thần Rimmon. So in Naaman's belief systems, the soil had the intricate connection to the God of Israel. Nên là theo cái hệ thống niềm tin đó thì Naaman tin rằng đất có những cái sự liên hệ nhất định đối với Chúa của Israel. So in his heart and mind, he already replaced the Rimmon with the Yahweh. It says, like I say, your servant will no longer offer burnt offering, nor will he sacrifice to other God, but only to the Lord Yahweh. Và theo suy nghĩ của Naaman thì ông cũng đã giống như là đã thay thế cái thần Rimmon bằng Đức Giê-hô-va, và ông nói rằng vì tôi tớ ngài sẽ không dâng của lễ thiêu hay sinh tế cho thần nào khác ngoại trừ mình Chúa. However, it is improbable that the Naaman worshipped the Yahweh exactly as the Israelites did, right? Because he never experienced the sacrifice in the Israel temple. I mean, he has no knowledge, right? So how can he worship Yahweh exactly as the Israelite did? Nhưng tuy nhiên thì cái điều này là một cái điều mà không có sức thuyết phục, bởi vì Naaman không thể nào thờ phượng Đức Giê-hô-va một cách chính xác giống như là người Israel đã làm, ví dụ như là cái sự thờ phượng hay là dâng sinh tế ở trong đền thờ của người Israel, vì ông ấy không hiểu và không có kiến thức về điều đó. Vậy làm sao ông ấy có thể làm được một cách chính xác? So, you know, here all the Naaman decided to worship Yahweh, but in terms of the religious form, he cannot really go to the traditional way because he has no idea. So it will take time to move from the pagan way to the true way. Và xét về cái hình thức tôn giáo thì Naaman sẽ không thể nào ngay lập tức chuyển sang, tức là làm theo được những cái phong tục truyền thống được, bởi vì là mặc dù ông tin Đức Giê-hô-va nhưng mà ông là người ngoại, nên là ông sẽ cần thời gian để có thể làm theo được, và cũng cần cái sự hiểu biết để có thể làm theo được những cái về truyền thống. And let's look at the verse 18, and then the author noticed there is a sort of the symmetric structure. Và chúng ta cũng sẽ xem trong câu số 18 thì here in this matter, may the Lord pardon your servant. The Lord pardon your servant in this matter. Và ở trong câu số 18 này thì có cấu trúc đối xứng. Đấy là trong cái vấn đề này thì xin Đức Chúa Trời sẽ tha thứ cho tôi tớ của Ngài, và Đức Chúa Trời tha thứ cho tôi tớ của Ngài trong vấn đề này. So when my master, the king, goes into the house of the Rimmon to worship there, so the king goes to worship. Tình huống đấy là khi mà chủ của tôi, tức là vị vua, đi vào đền thờ của Rimmon để thờ phượng. And then the king leans on my hands to bow in the house of the Rimmon. So the author sort of emphasized that the bow, probably it's not the same meaning as the worship. It's simply just bow as part of the job. Và vua vịn vào tay của ông để có thể
quỳ xuống ở trong đền thờ Rimmon. Nên ở đây thì tác giả đang muốn nhấn mạnh về cái sự khác biệt giữa từ quỳ xuống với lại từ thờ lạy. And Naaman bowed myself in the house of Rimmon, and when Naaman bowed myself in the house of Rimmon, please forgive me. Và do đó mà Naaman cũng phải quỳ xuống ở trong đền của Rimmon, và ông cầu xin đấy là khi mà ông quỳ xuống trong đền của Rimmon thì xin Đức Chúa Trời sẽ tha thứ cho ông. So Naaman knows that as a commander of army, he is unable to excuse himself from all the state functions, which usually entail the religious ritual. Like every battle he goes out, he has to go through that ritual. Và Naaman biết rằng trong vai trò là tổng tư lệnh quân đội thì ông không thể nào sẽ có thể từ chối tất cả những cái nhiệm vụ của quốc gia được. Và trong những cái nhiệm vụ này thì nó sẽ bao gồm cả những cái nghi thức về tôn giáo. Ví dụ như là trước khi mà ông ra trận thì ông sẽ phải thực hiện những cái nghi thức tôn giáo đó. So the Naaman's bowing is not because of his faith in the Rimmon, but because of his duty to the king. Và cái việc mà Naaman phải quỳ xuống đấy không phải là bởi vì niềm tin của ông ta vào Rimmon, nhưng mà bởi vì đấy là nhiệm vụ của ông ta đối với vua. But in this passage, like there's no way that to know whether the Naaman revealed or hide his new face to the king or to the people. It's like we don't know whether the Naaman says, "Okay, now I'm become, I worship Yahweh," or he hide, he hide it. Nhưng tuy nhiên là trong đoạn kinh thánh này thì ta cũng không có một cái dấu hiệu rõ ràng nào đó là về việc mà Naaman sẽ công bố niềm tin của mình, niềm tin mới của mình cho vua hoặc là cho những người dân của ông như thế nào. But let's look at the overall context. Why all of a sudden there is like the story of the Naaman and the kings, the first kings. Nhưng mà đi vào cái bối cảnh tổng quan thì chúng ta cũng sẽ thấy được là làm thế nào để Naaman có thể tiếp cận được với lại vua của mình ở trong sách sử ký, trong sách các vua. So we have two different countries, the Israel and then Syria, and the Israel supposed to worship Yahweh. Và chúng ta có hai cái bối cảnh, thứ nhất là đất nước Israel và thứ hai là Syria. Thì ở tại Israel họ thờ phượng Đức Giê-hô-va. And then the Syria serve the Rimmon, and then they should not recognize the Yahweh. Và ở tại Syria thì họ thờ thần Rimmon nên là họ sẽ không có công nhận Đức Giê-hô-va. But the God says that unfortunately Israel did not serve Yahweh. Nhưng là điều mà Chúa muốn bày tỏ đấy là ban đầu thì Israel cũng không có thờ phượng Đức Giê-hô-va. So now God called the Naaman, so like I say that, to heal the Naaman's disease. Và bây giờ thì Chúa kêu gọi Naaman và Chúa muốn chữa lành cho Naaman. And so, he followed the instruction, and then he came to Elisha, the land of Israel, land of the Yahweh. Và sau đó thì ông đã làm theo lời hướng dẫn của Elise, và đó là những cái sự hướng dẫn từ Đức Giê-hô-va. And finally, the Naaman obeyed the Elisha's the order, right? And then he got healed.
Và cuối cùng thì Naaman sau khi làm theo yêu cầu của Elise thì ông đã được chữa lành. So the people in Israel should obey Yahweh, but the meaning is that the Gentile, the Naaman, instead obeyed Yahweh. Và những người Israel thì sẽ phải vâng phục Đức Giê-hô-va, nhưng mà Naaman có cần phải vâng phục Đức Giê-hô-va hay không? So the narrative raised the questions like, who is the true people of God here? Is it the Israel or is it the... Và tác giả của tác giả đã đặt ra một cái câu hỏi ở tại đây, đấy là ai mới là dân thực sự của Chúa, Naaman hay là người Israel? So in a big picture, the message is that the God is at work, not only among the Israelites, but also among the Gentiles. Okay, in and through the situation prior to their conversion experience. Và câu trả lời mà tác giả muốn đưa ra ở đây đó chính là Đức Chúa Trời vẫn đang hành động không chỉ ở giữa vòng những người Israel, nhưng mà Chúa còn hành động trong cả những người ngoại nữa, và ở trong những tình huống và thông qua những cái tình huống đó, kể cả trước khi mà họ đã chuyển đổi đức tin của mình sang đức tin với Chúa. So again, this is sort of the open ending. We don't know what happened to the Naaman when he go back to Syria. Okay, so we have no information. Một lần nữa thì chúng ta cũng không có cái thông tin nào về việc là Naaman sẽ làm gì, hay là Naaman sẽ như thế nào khi ông quay trở về quê hương. But God initiated the whole, this experience. Nhưng mà chính Đức Chúa Trời đã khởi xướng toàn bộ cái trải nghiệm này. So I think to me, that's go in peace. I think like it's the Elisha probably does not know the clear answer either. So he gives very neutral answer. Đối với tôi thì tôi nghĩ là trong tình huống đó tôi nói là hãy đi bình an, là chính Elise cũng không có rõ về cái ý mà ý của Đức Chúa Trời là như thế nào, nên là ông đưa ra một câu trả lời mang tính trung lập. It is pretty much like up to a God. Và câu trả lời sẽ tùy thuộc vào Đức Chúa Trời. Because God initiated this whole experience, I to me, I think that God will lead Naaman to the certain belief. Và bởi vì chính Chúa đã khởi xướng cái trải nghiệm này, nên là tôi tin là chính Chúa sẽ dẫn dắt Naaman trong cái hành trình tiếp theo. That every believer does not change overnight. There is a sort of the infant stage, and then there's a toddler stage, and then there's, their faith grows over time. Và chúng ta cũng biết là không có cơ đốc nhân nào thay đổi ngay sau một đêm cả, mà họ sẽ phải trải qua một tiến trình mới được sinh ra, rồi trong những cái giai đoạn chập chững bước đi, và đức tin của họ sẽ tăng trưởng theo thời gian. So I don't know how God taught Naaman in this regard, yet I can just picture, probably at the beginning, I think that God might forgive, even if he participate in that sort of a ritual. But as he grows, as it grows, like as his faith grows, I'm sure that he will get challenged more later. Và tôi cũng không biết là Chúa sẽ dẫn dắt Naaman ở tại quê hương của ông như thế nào, nhưng mà tôi tin là Chúa sẽ dẫn dắt, và khi mà đức tin của ông ấy càng tăng trưởng thì những cái sự thử thách ông ấy sẽ phải đối diện nó sẽ càng tăng lên.
So I think that the task of the missionary or task of the either, let's say, pastor or even the Bible teacher, whoever, is not only to coach new believers in preaching the gospel, but also assist them in the cultural analysis. Và tôi nghĩ đây là cái nhiệm vụ của giáo sĩ, hoặc là của người mục sư, hoặc là của người giáo sư kinh thánh, hoặc là bất kỳ ai. Đấy là không chỉ chúng ta dìu dắt, không chỉ chúng ta coach cho những người tín hữu mới về việc rao giảng phúc âm, nhưng mà chúng ta cũng cần phải hỗ trợ họ trong cái bối cảnh về văn hóa nữa. I think it's the coaching or counseling is quite important, and then precious the ministry because it needs solid foundation, but at the same time it needs the sort of the expertise and experience. Và tôi biết là cái việc huấn luyện, việc tư vấn cho những người tín hữu là một cái công tác, một cái chức vụ rất là quan trọng, bởi vì là nó không chỉ đòi hỏi những cái nền tảng căn bản rất là vững chắc, mà nó còn đòi hỏi kể cả những cái kiến thức về chuyên môn nữa. I believe that every individual faces very different challenges every day. They are under different pressure, so you cannot treat them all all the same. You have to treat each individual as each individual case. Và tôi cũng biết là mỗi một người cơ đốc nhân, mỗi một cá nhân thì đều phải đối diện với lại những cái sự thử thách khác nhau mỗi một ngày, nên là những cái sự đồng hành hay những sự giúp đỡ đối với từng người cũng sẽ có những sự khác nhau. So the knowing the proper knowledge of the foundation is very critical. However, I think that also the experience is important, because to help every individual cases, you should have a sort of the more broader applications too. Nên là việc có được những cái căn bản về niềm tin vững chắc là một điều rất quan trọng, nhưng ngoài điều đó thì chúng ta cần phải có những cái kiến thức chuyên môn, hoặc là cái việc áp dụng theo cái bối cảnh rộng hơn để cho chúng ta có thể giúp đỡ được từng cái trường hợp một. Let's talk about another example, like I say, divorce. Và chúng ta cũng hãy xem vào một cái ví dụ khác nói về ly hôn. So the Matthew chapter 5 verse 31, it was said, whoever divorces his wife must give a divorce decree or divorce certificate. Okay, so that was sort of the law of the Jesus time. Và trong Matthew đoạn 5 câu 31 nói rằng ai muốn bỏ vợ hãy cho nàng một giấy ly dị, thì đây là cái lời dạy ở trong kinh thánh vào thời đó. But Jesus challenged on this view, but I tell you that anyone who divorces his wife except on the ground of the fornications makes her the adulteress, and that anyone who marries a divorcee commits adultery. Nhưng mà Chúa đã thách thức cái lời dạy đó, và Chúa nói rằng, nhưng ta bảo các con, ngoại trừ trường hợp gian dâm, ai bỏ vợ và là làm cho nàng trở nên người ngoại tình, còn ai cưới người bị ly dị thì cũng phạm tội ngoại tình. So basically, Jesus said there's only one case, the legit, only the, say in case of the, adultery. Other than that, you cannot basically the divorce. Và Chúa Giêsu dạy rằng như thế thì chỉ có một lý do duy nhất thôi, đấy là trừ trường hợp ngoại tình, trừ lý do ngoại tình, còn lại tất cả các trường hợp khác thì không có lý do nào để ly dị vợ cả. So it was based on the Deuteronomy chapter 24 verse 1 we talked about before. Like I say, she finds no favor in his eyes because he has found some indecency in her,
So the question is, what is the indecency in her? Và nó cũng được dựa trên phục truyền 24. Chúng ta cũng đã đề cập đến câu kinh thánh này rồi. Đó là cái người này không thỏa lòng vì thấy vợ có điều gì không vừa ý mình. Vậy thì cái việc mà không vừa ý có nghĩa là gì? So, the school of Shammai says, this indecency is the adultery. However, the school of Hillel says that no, it could be any reason. Và theo trường phái Shammai thì họ cho rằng cái việc không vừa ý này sẽ liên quan đến cái tội ngoại tình. Còn trường phái Hillel thì họ cho rằng không, lý do gì cũng có thể dẫn đến việc không vừa ý. So Jesus regarded this Hillel's interpretation as invalid. Và Chúa Giêsu đã bác bỏ cái cách giải thích kinh thánh của trường phái Hillel và cho rằng cái cách giải thích đấy là không có hiệu lực. So this is what Jesus said, right? Other than the adultery, you should not divorce your wife at all. Và lời dạy của Chúa Giêsu đấy là trừ trường hợp ngoại tình thì không được phép ly dị vợ. Let's go to 1 Corinthians chapter 7, verse 10 to 12. This is what Paul said. Okay, so let me read verse 10 first. Chúng ta cũng sẽ xem trong 1 Cô-rinh-tô đoạn 7 từ câu 10 đến 12. Và đây là điều mà Phaolô đã nói. Tôi sẽ xem trong câu số 7 dụ. But to the married, I, Apostle Paul, give instructions, not I, but the Lord, that the wife should not leave her husband. So here, the wife should not leave her husband. This is what the Lord, the Jesus said. Okay. Đối với những người đã lập gia đình, tôi truyền, không phải tôi nhưng Chúa truyền, vợ không được ly thân chồng. Vậy theo Chúa, tức là theo sự dạy dỗ của Chúa Giêsu thì người vợ không được ly thân chồng. But if she does leave, she must remain unmarried or else be reconciled to her husband, and then the husband should not divorce his wife. Và nếu như mà đã ly thân thì hãy ở vậy, hoặc phải hòa giải với chồng, chồng cũng không được ly dị vợ. So here the Paul gives the extra instructions. Nên ở đây thì Phaolô có đưa ra những cái sự chỉ dẫn bổ sung. So I think the reasoning is the Paul knows what Jesus said. However, Paul also noticed there is the new situations, it's like Jesus did not address every kind of situation, and then in his mission field, he recognized the new situation, so he gives his own instructions. Và Phaolô hiểu được sự dạy dỗ của Chúa Giêsu và ông công nhận điều đó. Nhưng tuy nhiên thì trong quá trình mà ông đi truyền giáo thì ông có thể đã nhận ra những cái tình huống khác nhau, và cái có thể bởi vì cái lời dạy của Chúa Giêsu đã không giải quyết tất cả mọi cái tình huống mà nó phát sinh sau này, nên là ông đã đưa ra cái sự hướng dẫn mới của ông. So here it says that to the rest, Paul say, it's not the Lord. This is Paul's suggestion. If any brother, that means a believer, if any believer has a wife who is an unbeliever and she consents to live with him, he must not divorce her. Và câu số 12, Phaolô nói tiếp, còn những người khác tôi khuyên chứ không phải Chúa. Nếu anh chị em nào có vợ không tin Chúa, nhưng người ấy đồng ý sống với mình thì đừng bỏ vợ. So basically, the believer did not abandon the marriage as long as the wife just remains. Okay. Và như vậy thì đối với một người tín hữu thì họ sẽ không bỏ cái hôn nhân của mình
cho đến chừng nào mà người vợ vẫn còn sống với người chồng. Verse 15, if the unbelieving one leaves, let him leave. Okay, the brother or the sister is not under bondage in such cases. Và trong câu 15 nói rằng, nhưng nếu người không tin Chúa muốn phân rẽ, hãy để cho phân rẽ. Trong trường hợp này, anh chị em không chịu trách nhiệm. So in case of the unbeliever leaves, just it says let him leave. Và trong trường hợp You này know, thì so there is a difference between the believer and the unbeliever. trong trường hợp này thì nói rằng nếu như mà người không tin Chúa muốn nó phân rẽ thì hãy để cho phân rẽ. Như vậy là có cái sự khác nhau giữa người chưa tin Chúa và người đã tin Chúa. Remember, this is the case that the unbelieving person leaves. Okay, not the believer should not leave. Okay, only unbeliever leaves, and then Paul says, then let him leave. Và chúng ta nhớ trong trường hợp này là chỉ có cái người không tin Chúa muốn phân rẽ thôi, chứ không phải là người đã tin Chúa muốn phân rẽ. Nên là nếu như trường hợp là người không tin Chúa muốn phân rẽ thì hãy để cho phân rẽ. Remember when Jesus talked to Jewish people, you know, they are all the same cultural boundary. Và chúng ta cũng nhớ khi mà Chúa Giêsu nói với lại người Do Thái thì tất cả đều ở trong cùng một cái ranh giới. So the Apostle Paul here faces a different audience. You know, it's not just Jewish people, but in his congregation, there's a Gentile and then there's a Jewish. It's a sort of the mixed populations. Thế trong bối cảnh mà Chúa Giêsu nói thì tất cả đều là người Do Thái và họ đều ở cùng trong một cái giới hạn về văn hóa. Nhưng trong trường hợp này thì những thành viên ở trong ở trong giáo hội mà Phaolô chăm sóc thì vừa có người Do Thái vừa có người dân ngoại, nên là ông cần phải đưa ra những cái sự dạy dỗ chi tiết hơn. And then his recommendation is different, right? Và cái lời khuyên của ông cũng có sự khác nhau, có phải không? So what about the modern days? Like I say, what if husband is like beating his wife? Và có những cái tình huống khác nhau nữa. Nếu như mà người chồng đánh vợ thì sao? What if a wife is putting a poison in her husband's coffee, or if a husband is putting poison in wife's coffee? Hoặc là nếu như người vợ hoặc là người chồng cho thuốc độc vào đồ uống của người chồng hoặc là người vợ thì sao? So, you know, in your congregation, if someone asks you, you know, what should I do? What is your recommendation? Và giả sử trong hội thánh có người hỏi bạn những câu hỏi như thế thì bạn sẽ làm gì? Or what if like a husband is like not physically beating, but verbally, like say, you know, say back or every single minute to his wife? Hoặc là nếu như mà người vợ này không có bị bạo lực về thân thể, nhưng không có bị bạo hành về thân thể, nhưng mà luôn luôn bị người chồng dùng lời nói để mắng nhiếc hoặc là đay nghiến bất kể một cái lời nói nào, thì điều đó sẽ có nghĩa là gì? Like one day in your church, the you know, woman comes, like I say, you know, past 2 years, I haven't been bitten. I can't leave this anymore, so I want a divorce. What would you say? Và giả sử là sau buổi nhóm thì có một người phụ nữ đến và người chúng ta là thưa mục sư, trong vòng 2 năm qua thì tôi luôn luôn bị đánh đập. Vậy thì và bây giờ tôi muốn ly dị, thì các bạn sẽ làm gì? So what would be the key the key
it's like a point, to make a decisions, like what should you consider. Cái điểm chính yếu mà bạn sẽ cân nhắc để đưa ra lời khuyên là gì? Like I gave you the very extreme example, but in reality, every person has a very different threshold, like a very different, the so different standard. Mặc dù tôi cho các bạn một cái tình huống rất là cụ thể, nhưng mà chúng ta biết là trong cuộc sống thì mỗi người có những cái áp lực khác nhau, và cái tình huống mà họ đối diện hoặc là cái tiêu chuẩn của họ cũng sẽ khác nhau. See, that's why the counseling is so difficult, and then that requires the expertise because it involves, very complicated situations. Nên đó là lý do vì sao mà cái việc tư vấn rất là khó, bởi vì là những cái bối cảnh mà mỗi người gặp thử thách khác nhau, cũng như là nó đòi hỏi chúng ta phải có cái chuyên môn nữa để có thể đưa ra được một cái lời tư vấn. So my advice to you is that when you apply the biblical principle to others, actually you have to be sensitive, and then you need to be a little bit careful. Vậy nên lời khuyên của tôi dành cho các bạn đó là khi mà chúng ta có ai đó hỏi ý kiến của chúng ta, thì trước khi chúng ta đưa ra lời khuyên cho họ thì chúng ta hãy có những cái sự cân nhắc rất là kỹ, và đặc biệt là chúng ta cần phải nhạy cảm, nhạy bén với lại những cái tình huống mà họ đang gặp phải. And I think that the question is whether your recommendation is out of love and the your it's like at the what to say, like to save other person. Okay, who is the innocent party and how to save their life. Và một cái điều nữa để cân nhắc trong những lời khuyên của chúng ta đó là liệu lời khuyên của chúng ta có xuất phát từ tình yêu thương không, hay là lời khuyên của chúng ta có đem đến sự sống cho người khác hay không. Nên là chúng ta cũng cần xem trong cái hoàn cảnh đó thì đâu là bên vô tội, và cái lời khuyên của chúng ta có đem họ đến trong cái sự sống hay không. See, I think that's what clearly the Apostle Paul showed. At the Jerusalem Council, the order was clear. They forbidden the meat sacrificed to the idols. Và tôi nghĩ đấy là điều mà sứ đồ Phaolô muốn nói. Còn ở tại hội đồng Jerusalem thì chúng ta đã biết một cách rất rõ ràng, đó là ví dụ việc ăn của cúng thần tượng là một cái điều mà hoàn toàn bị cấm. At the Jerusalem, that's not a problem. Okay, everybody is under same cultural context. Và ở tại Jerusalem thì điều đó không có vấn đề gì cả, bởi vì là tất cả những người ở tại Jerusalem đều hiểu về bối cảnh văn hóa. So the Paul's audience is different. So he tried to give some advice based on the cultural context, and then out of love, what is to save a life? What is to save brothers and sisters? Nhưng tuy nhiên khán giả của Phaolô lại là những đối tượng rất là khác, và họ có cả những người dân ngoại nữa, nên là điều mà Phaolô cố gắng để truyền đạt đó là mọi điều làm có xuất phát từ tình yêu thương không, có để cứu mạng sống hay là cứu linh hồn của người nghe, của người anh chị em của mình hay không. So that's all I prepared for the day.
Đó là tất cả những gì mà tôi đã chuẩn bị cho buổi học ngày hôm nay. I wonder if there is any volunteer who present the homework or not. Tôi đang có một câu hỏi là không biết có ai tình nguyện, ai sẵn sàng tình nguyện để chia sẻ bài tập về nhà không ạ? Alo. Ok. Yes. Mai chị nói tiếng Việt, em dịch tiếng Anh nha. Alo. Alo. We can hear you. Yes. Professor, do we need to translate in English? No. Dạ. Dạ, chị cứ trình bày bằng tiếng Việt là được chị ạ. Okay. Hello, Professor. Yes. And everybody, now I share something about homework. Dạ. Sorry, mình không có chuẩn bị trước, nhưng mà mình sẽ nói sơ. Mình có 3 câu hỏi về bài tập về nhà. So we have 3 questions for the homework, and the first, câu hỏi đầu tiên là mô tả sự khác biệt trong hai trường hợp công bình trong cựu ước. Dạ, next slide, the second slide. Yes, thank you. Ở trong Sáng Thế Ký 15 câu 6 thì Abraham tin Đức Giê-hô-va thì Ngài kể sự đó là công bình cho người. Sự công bình của ở đây đề cập nói về sự công bình là bởi đức tin, không phải bởi việc làm. Và khi mà Abraham tin Đức Chúa Trời thì Ngài kể sự đó là công bình cho ông. Ở đây nói đề cập đến việc xưng công bình là chỉ bởi đức tin nơi Đức Chúa Trời, không phải bởi việc làm. Ở Thi Thiên 106 câu 31 thì từ đời này qua đời kia, việc đó kể cho người là công bình cho đến đời đời vô cùng. Thì ở đây chúng ta thấy rằng sự công bình là bởi lòng nhiệt tâm, thúc giục và lòng nhiệt thành với kinh luật. Phênia thì trỗi dậy xác đoán, và việc làm này được kể là công bình. Ở đây công bình không phải bởi đức tin mà bởi cái lòng nhiệt thành, nhiệt tâm với kinh luật. Qua nhân vật Phênia thì qua đây ta thấy được là sự khác biệt ở trong cựu ước hai trường hợp Sáng Thế Ký 15-16 và Thi Thiên 106 câu 31 thì ở Sáng Thế Ký thì đề cập đến sự công bình bởi đức tin, nhưng trong Thi Thiên thì nói về sự công bình là bởi lòng nhiệt tâm, nhiệt thành với kinh luật. Next slide. Ở câu 2 thì ở đây hỏi về sự khác biệt này giúp hiểu như thế nào về sự xưng công bình trong Tân Ước. Ở trong Tân Ước thì có Galati đoạn 2:16 thì dầu vậy đã biết rằng người ta tự xưng công bình chẳng phải bởi các việc luật pháp đâu, đàn là cậy đức tin trong Đức Chúa Giêsu Christ, nên chính chúng tôi đã tin Đức Chúa Giêsu Christ để được xưng công bình bởi đức tin trong Đấng Christ, chớ chẳng bởi các việc luật pháp, vì chẳng có ai được xưng công bình bởi các việc luật pháp.
Thì ở Galati 2:16 này đề cập đến việc xưng công bình bởi đức tin, mà đức tin là trong Đức Chúa Giêsu Christ, và tin Đức Chúa Giêsu Christ thì được xưng công bình và chẳng bởi các việc luật pháp. Next slide. Ở Galati 3:6 thì nói rằng Abraham tin Đức Chúa Trời thì đã kể là công bình cho người. Ở đây nói về việc xưng công bình bởi đức tin. Khi Abraham ông tin Đức Chúa Trời thì ông được kể là công bình. Ở Gia Cơ đoạn 2 câu 21 đến 23 thì Abraham tổ phụ chúng ta khi dâng con mình là Isaac trên bàn thờ, há chẳng từng cậy việc làm xưng công bình hay sao? Thế thì ngươi thấy đức tin đồng công với việc làm, và nhờ việc làm mà đức tin được trọn vẹn. Vậy được ứng nghiệm lời Kinh Thánh rằng Abraham tin Đức Chúa Trời và điều đó kể là công bình cho người, và người được gọi Đức Chúa Trời. Qua Gia Cơ đoạn 2 câu 21-23 thì chúng ta thấy rằng Gia Cơ đề cập đến việc xưng công bình là bởi đức tin, và khi mà đức tin thì phải dẫn đến hành động. Giống như Abraham khi mà ông tin Đức Chúa Trời thì dâng con một là Isaac của mình, và đức tin thì phải đồng công với việc làm, và qua việc làm thì để giúp cho đức tin được trọn vẹn. Thì thấy qua sách Gia Cơ thì bổ sung thêm là và đức tin phải có hành động việc làm đi kèm theo để đức tin được trọn vẹn. Next slide. Ở câu 3 thì có đề cập làm thế nào để chúng ta có thể hiểu được công việc trong sách Gia Cơ theo luật tự do. Ở sách Gia Cơ đoạn 1 câu 22 đến 25 thì có đề cập đến hãy làm theo lời, chớ lấy nghe làm đủ mà lừa dối mình. Vì nếu có kẻ nghe lời mà không làm theo thì khác nào người kia soi mặt mình trong gương, thấy rồi thì đi, liền quên mặt ra thể nào. Nhưng kẻ nào xác kỹ luật pháp trọn vẹn là luật pháp về sự tự do, lại bền lòng suy gẫm lấy, chẳng phải nghe rồi quên đi, nhưng hết lòng dự theo luật pháp, dự theo phép tắc nó, thì kẻ đó sẽ tìm được phước trong sự mình vâng lời. Ở đoạn 1 của sách Gia Cơ từ câu 22 đến 25 thì có nhắc về việc tin Đức Chúa Trời thì được xưng công bình là không phải bởi việc làm. Đức tin kèm theo việc làm thì được xưng công chính, nhưng mà xưng công chính là bởi qua việc làm. Next slide. Ở Gia Cơ đoạn 2 từ câu 8 đến 23, thật vậy nếu anh em vâng giữ cho trọn vẹn luật pháp, tôn trọng theo như Kinh Thánh rằng hãy yêu người lân cận như mình, thì anh em ăn ở tốt lắm. Nhưng nếu anh em tây vị người ta thì phạm tội, luật pháp đang định tội anh em như kẻ phạm phép. Vì người nào giữ trọn luật pháp mà phạm một điều răn thì cũng đáng tội như đã phạm hết thảy. Và Đấng đã phán rằng chớ phạm tội tà dâm, cũng có phán rằng chớ giết người. Vậy nếu ngươi không phạm tội tà dâm nhưng phạm tội giết người thì người là kẻ phạm luật pháp. Hãy nói và làm dường như phải chịu luật pháp tự do đoán xét mình. Sự đoán xét thông thương xót kẻ chẳng làm sự thương xót, nhưng sự thương xót chẳng thắng xét. Hỡi anh em, nếu ai nói mình có đức tin song không có việc làm thì ít chi chăng đức tin đó cứu người ấy được chăng? Ví thử có anh em hoặc chị em nào không quần áo mặc, thiếu của ăn uống hàng ngày, mà một kẻ trong anh em nói với họ rằng hãy đi cho bình an, hãy sưởi cho ấm và ăn cho no, nhưng không cho họ đồ cần dùng về phần xác thì có ích gì chăng? Về đức tin cũng một lẽ ấy, nếu đức tin không sanh ra việc làm thì tự mình nó chết. Hoặc có kẻ nói người có đức tin còn ta có việc làm, hãy chỉ cho ta đức tin của người không có việc làm, rồi ta sẽ chỉ cho ngươi đức tin bởi việc làm của ta. Người tin rằng chỉ có một Đức Chúa Trời mà thôi. Người tin phải, ma quỷ cũng tin như vậy và run sợ. Nhưng hỡi người vô tri kia, người muốn biết chắc rằng đức tin không có việc làm là vô ích chăng? Abraham tổ phụ chúng ta khi dâng con mình là Isaac trên bàn thờ, há chẳng từng cậy việc làm được xưng công bình hay sao? Thế thì ngươi thấy đức tin đồng công với việc làm, và nhờ việc làm mà đức tin được trọn vẹn. Vậy được ứng nghiệm lời Kinh Thánh rằng Abraham tin Đức Chúa Trời và điều đó kể là công bình cho mình.
Dạ, next slide. Qua đoạn 2 của sách Gia Cơ vừa rồi á, thì chúng ta thấy rằng trong sách Gia Cơ đề cập đến việc đức tin là phải có việc làm. Nếu đức tin không sinh ra việc làm thì tự mình nó sẽ chết đi. Đức tin là phải đồng công với việc làm, và nhờ việc làm mà đức tin được trọn vẹn. Khi Abraham ở đây tin Đức Chúa Trời nên ông được xưng là công chính, không phải bởi việc làm, nhưng mà đức tin là phải kèm theo việc làm để được xưng công chính. Bởi chính Abraham tin Đức Chúa Trời nên Abraham đã dâng con một. Ở trong Roma đoạn 4 câu 18 đến 22 thì có đọc ngươi chẳng có lưỡng lự hoặc hồ nghi về lời hứa Đức Chúa Trời, nhưng càng mạnh mẽ trong đức tin và ngợi khen Đức Chúa Trời, tin chắc rằng điều chi Đức Chúa Trời đã hứa Ngài cũng có quyền làm trọn, cho nên đức tin của người được kể cho là công bình. Ở đây nhắc về việc đức tin nơi lời hứa của Đức Chúa Trời. Ở Hebrew thì đoạn 11 câu 11 thì cũng bởi đức tin mà Sarah dẫu có tuổi còn có sức sanh con cái được, vì người tin rằng đấng hứa cho mình điều đó là thành tín. Đức tin ở nơi Sarah về việc lời Chúa ban đứa con lời hứa, và người tin rằng đấng hứa cho mình điều đó là thành tín. Yeah. Ở Hebrew 11 câu 17 thì bởi đức tin Abraham dâng Isaac trong khi bị thử thách, người là kẻ đã nhận lãnh lời hứa dâng con một của mình. Ở đây việc nhắc đến Abraham dâng Isaac, khi mà ông nhận lãnh lời hứa, ông tin vào điều đó là ông thực hiện cái hành động là dâng con một của mình. Dạ, next slide. Ở Giăng nhất đoạn 2 câu 4 câu 5 thì có đề gặp người nào nói tôi biết Ngài nhưng không tuân giữ các điều răn của Ngài là người nói dối, chân lý không ở trong người đó. Người nào tuân giữ lời Ngài thì tình yêu thương Đức Chúa Trời trong người ấy thật toàn hảo, nhờ đó chúng ta biết mình ở trong Ngài. Ở đây có đề cập đến việc khi mà mình tin cậy Đức Trời, mình phải vâng giữ điều răn của Ngài, thì tình yêu thương Đức Trời ở trong người ấy, và chúng ta biết rằng mình ở trong Ngài. Ở Giăng đoạn 13 câu 34-45 thì ta ban cho các ngươi một điều răn mới, nghĩa là các ngươi phải yêu nhau như ta đã yêu các ngươi thế nào thì các ngươi cũng hãy yêu nhau thế ấy. Nếu các ngươi yêu nhau thì ấy là tại điều đó mà thiên hạ sẽ nhận biết các ngươi là môn đồ ta. Ở Giăng đề cập tới việc tình yêu thương khi mà vâng giữ điều răn của Ngài, thì khi chúng ta yêu kính sợ Đức Chúa Trời thì chúng ta phải vâng giữ điều răn của Ngài. Mà khi chúng ta kính sợ Chúa thì chúng ta phải yêu người lân cận, và qua đó thiên hạ nhận biết được tình yêu thương và nhận biết Chúa qua đời sống của chúng ta. Sách Gia Cơ này thì đề cập đến kinh của Môi-se và hiểu được qua cái giải nghĩa và bổ sung của Chúa Giêsu. Và ở Ma-thi-ơ thì đoạn 5 câu 17 thì đừng nghĩ rằng ta đến để hủy bỏ kinh luật và kinh tiên tri, ta đến không phải để hủy bỏ mà để hoàn thành. Ở đây thấy cho chúng ta thấy rằng sách kinh luật toàn hảo thì bày tỏ đầy đủ trọn vẹn về Đức Chúa Trời thông qua Đức Chúa Giêsu Christ, được bày tỏ trong các sách Tân Ước. Dạ, next slide. Thì toàn bộ thì chúng ta thấy rằng tình yêu thương, Gia Cơ bày tỏ đến việc là tình yêu thương chứ không phải sự nhiệt tâm. Ở trước thì sách Thi Thiên mình thấy rằng có đề cập đến Phi-ne là đức tin qua sự nhiệt tâm, vâng theo giữ điều luật. Nhưng ở đây Gia Cơ đề cập đến việc là tình yêu thương chứ không phải sự nhiệt tâm. Gia Cơ đang nói về công việc của tình yêu thương, và điều quan trọng là Chúa Giêsu đã dạy trong điều răn lớn nhất của Ngài, yêu kính Đức Chúa Trời và yêu người lân cận như mình. Và nếu đức tin của chúng ta không chuyển thành vâng giữ lời dạy của Chúa Giêsu thì đó không phải là lời đức tin của người. Thì sách Gia Cơ hướng dẫn chúng ta về thái độ nếp sống Cơ đốc và nhấn mạnh đến tầm quan trọng của đức tin. Đức tin đây là phải kèm theo hành động và dựa trên đức tin nơi lời của Đức Chúa Trời và tình yêu thương. Chúng ta phải yêu kính Đức Chúa Trời và yêu người lân cận. Dạ xin hết ạ. Dạ xin cảm ơn.